Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trước mắt bạn có 12 của cầu thủy tinh, 6 người các bạn lần lượt lấy theo thứ tự. Cuối cùng, số lần cầm bóng nhiều nhất và ít nhất sẽ bị xóa bởi trò chơi. Những người chơi còn sống, phần thưởng sẽ được đánh giá tốt. Nhưng khi bạn nghe xong các quy tắc, trực tiếp đặt tất cả các quả bóng vào chính mình. Là một lập trình viên, bạn đã tính toán vấn đề này. Dù có tính toán bao nhiêu lần, câu trả lời cuối cùng là tất cả đều chết. Nhưng may mắn thay, trò chơi này có thêm một quy tắc. Sau khi lấy bóng, mỗi người chơi có một cơ hội trao đổi bóng với nhau. Và đây có thể là chìa khóa để phá vỡ trò chơi. Lúc này 5 người còn lại vẫn đang tranh cãi kịch liệt. Thậm chí có người nói rõ ràng anh ta chỉ lấy 2 cái. Lời này vừa ra lập tức liền có người không vui. Nếu mỗi người lấy 2 cái, vậy thì tất cả mọi người sẽ bị xóa sổ. Bởi vì người nhiều nhất hoặc ít nhất sẽ cùng chết. Tranh luận giữa cậu bé và chàng xăm mình, nhưng ngươi lại không dám trực tiếp đánh trả. Trước đây hắn cũng không dám làm chuyện quá đáng nữa, bởi vì đánh nhau hoặc tranh giành nhau sẽ trực tiếp bị đuổi. Đúng lúc này, trong phòng vang lên tiếng động cơ học, bắt đầu cước số xe đến dì bóng sau 10 giây, cùng với âm thanh đếm ngược bị mê hoặc. Bây giờ bạn vẫn chưa có ý tưởng. Ngay khi đếm ngược sắp kết thúc, mọi người ồn ào, dù sao cuối cùng còn có giai đoạn đổi bóng, không có vấn đề gì. Quả bóng đến tay mình trước mới có quyền làm chủ. Rất nhanh trước mặt các bạn xuất hiện 6 biển số xe đến khi những người khác vẫn còn 11. Bạn là người đầu tiên giành được thẻ số 1. Những người khác nhìn thấy cũng không kịp suy nghĩ, tất cả đều cước số về phía trước. Nhưng số trong tay họ bây giờ không còn giá trị gì nữa, bởi vì bạn đã làm một chuyện, mọi người đều bị sốc. Khi bắt đầu lấy bóng theo thứ tự, bạn không ngần ngại đặt tất cả 12 quả bóng vào tối của mình. Quả bóng đã được lấy ra hết rồi. Kết thúc phiên lấy bóng, ngay lập tức Đại Nghiệp và người đàn ông xăm hình đang chửi thề với bạn. Nhưng trước khi nói 2 câu, họ đã dừng lại, bởi vì sắp bắt đầu cước số xe đến gì trao đổi. Bạn nhanh chóng suy nghĩ xem nên đi cước số xe đến gì nào. Bây giờ quả bóng nằm trong tay bạn. Nếu quá gần, lợi thế lấy tất cả các quả bóng trước sẽ không còn nữa. Quá xa phía sau dường như cũng không để lại chỗ cho người khác, để có cơ hội của riêng mình vào thời điểm đếm ngược vừa kết thúc. Với trực giác làm thuật toán trong nhiều năm, và anh đã đi lấy tấm số 5. Hành động của bạn làm người đàn ông mặc đồ VC giật mình. Tại sao lại là 5 còn 6 thì sao? Vì không ai chủ động từ bỏ, vậy chỉ có thể làm chuyện lừa người khác. Không nhất thiết phải kết đạt. Người đàn ông phù hợp không còn lập tức tiến lên cướp biển số 6, sau đó thân thiện gật đầu với bạn. Quả bóng nằm trong tay bạn. Hiện tại có vẻ bạn sẽ thống trị trò chơi tiếp theo. Bước vào, những người còn lại cũng nhanh chóng tiến lên lấy số. Thứ tự thay bóng cuối cùng như sau. Bắt đầu đổi bóng sau 5 phút nữa. Khi âm thanh đó kết thúc, người đàn ông xăm hình tấn công bạn trước. Bạn lấy nhiều bóng như vậy sao? Muốn chết, lát nữa cho tôi 2 cái. Nếu không anh ta vừa nói vừa sắn tay áo đi về phía bạn. Bạn nhìn anh ta lái xe, chỉ vào cơ thể trên mặt đất. Đó là lúc đầu không tuân theo quy tắc, người bị xóa sổ. Trong nháy mắt, người đàn ông xăm hình run rẩy lùi lại. Nụ cười đen tối của bạn với tất cả mọi người, tôi khuyên các bạn nên suy nghĩ lát nữa làm sao để tôi cầu xin các bạn. Nếu không các bạn đều là không. Cho dù ta chết, các người cũng phải chết. Dù sao, tôi bị ung thư giai đoạn cuối. Trong lúc nói chuyện, bạn nhìn sang người đàn ông mặc đồ VC. 4 người còn lại lập tức đến trước mặt bạn. Có thảm hại, có đe dọa, còn có làm nũng tặng thân. Còn anh thì đóng cửa, cố gắng suy luận tiếp theo nên làm gì. Họ đều muốn 2 quả, nhưng 2 quả bóng đi ra ngoài là vô nghĩa, cho nên nhất định phải cho đi 3 quả, mà phải để người khác lấy 3 quả. Chúng ta phải làm cho 3 người có hy vọng sống sót. Đưa mắt một chút, có một nụ cười trên môi của bạn nhân lại. Đều là sợ chết, cho nên các ngươi đều không có lựa chọn. Nhìn chằm chằm vào chàng trai mặc đồ Âu. Nhìn nụ cười trên môi bạn, gánh nặng trong lòng hắn đã buông bỏ. Về lý thuyết chỉ có mình mới có thể hợp tác. Muốn bản thân hợp tác chỉ có cho mình một con đường sống. Chỉ là hắn không nghĩ ra bạn sẽ có thủ đoạn 5 phút sẽ đến sớm thôi. Bởi vì cho nên bóng đều ở trong tay bạn. Họ chỉ có thể đến tìm bạn đổi số 1. Ông già vừa đến liền quỳ trước mặt bạn khóc lóc. Ông ấy thề nếu còn sống, nhất định sẽ thắp hương bái Phật cho bạn. Nghe xong bạn mỉm cười. Xin lỗi vì tôi không có lòng cho nên tôi không đồng ý đổi bóng. Rồi đến lượt người đàn ông xăm hình số 2. Hắn còn chưa kịp mở miệng, bạn trực tiếp từ chối anh ta. Sau đó đến lượt cô gái thời trang số 3. Cô ta xoay hông đến trước mặt, một bộ dáng mềm mại ủy khuất. Anh trai tốt, cho tôi 2 quả bóng được không? Anh muốn gì cũng được. Ngay tại đây nhìn người phụ nữ đang tạo dáng trước mắt, bạn hừ lạnh một tiếng xin lỗi. Tôi thích đàn ông, nhưng cô ta vẫn không bỏ cuộc. Dù sao cũng sẽ chết, hãy vui vẻ. Cuối cùng bạn cho tôi quả bóng hay không cho tôi đều được. Rồi đến lượt cô số 4. Ngươi xem tư thế của bà anh là biết chắc chắn bà ta sẽ nói dài dòng để chờ bà già nói. Bạn trực tiếp từ chối bà ta. Khi đến lượt bạn đổi bóng, mọi con mắt đều đổ dồn vào anh. Họ đều biết lần này bạn phải chia bóng ra. Bạn suy nghĩ một chút, lấy 3 quả bóng ra khỏi túi. Tôi có 3 quả bóng ở đây, ai muốn đổi? Nói xong lặng lẽ nhìn người mặc đồ Âu. Người đàn ông mặc VC mỉm cười, gật đầu nhớ lại. Mặc dù vẫn chưa biết bạn muốn làm gì, nhưng anh ta biết 3 quả bóng này không phải dành cho mình. Người đàn ông xăm hình lập tức đập bàn. Coi chúng tôi đều là kẻ ngốc à? Ai sẽ nhận 3 quả bóng? Mọi người đừng trả lời, cùng nhau chết. Bà già và cô gái thời trang lộ vẻ khinh thường, không nói chuyện. Lúc này ông già đột nhiên mở mắt, ngạc nhiên hét lên tôi đổi. Tôi đổi lời khen của bạn nhìn ông ta một cái, ít nhất hắn cũng có cơ hội sống. Khoảnh khắc, người đàn ông xăm hình tức giận và bắt đầu chửi bới ông già. Bà cô cũng đi theo. Ông già mỉm cười. Ít nhất bây giờ tôi có 3 quả và các người không có. Người đàn ông xăm hình cổ điển chết chóc tức giận hơn, lại bắt đầu chỉ điểm. Lúc này bạn cười với anh ta. Anh bạn,
chúng ta nói chuyện riêng nhé. Trong quy tắc không nói là không thể nói chuyện riêng. Đột nhiên người đàn ông xăm mình vui mừng. Người mặc vest cũng mỉm cười, dường như nghĩ đến việc anh sẽ làm. Sau khi đến góc, bạn nói với anh chàng xăm hình, được rồi, tôi sẽ cho bạn 4 quả bóng. Người đàn ông xăm hình lập tức nổi giận. Cậu câu nói này khiến mọi người đều nghe thấy. Bạn vội vàng thì thầm phân tích cho anh ta. Trước hết, tôi là số 5. Ngoài ra còn có một số 6. Tôi sẽ cho bạn 4 quả bóng. Nếu số 6 yêu cầu bạn 2 quả bóng, vậy không phải bạn đã ổn định rồi sao? Nhưng tại sao số 6 lại yêu cầu tôi 2 quả bóng? Sau khi bạn yêu cầu 4 quả bóng, tôi sẽ cho bất kỳ ai trong số 3 hoặc số 4 3 quả bóng. Giả sử là số 3. Như thế này, số 6 chỉ có thể yêu cầu bạn hoặc số 1 số 3. Nếu số 6 yêu cầu bạn 2 quả bóng, vậy tình hình là 32.022. Cái chết là 3 người. Như vậy phần thưởng là 3 chúng ta. Nếu yêu cầu 2 người kia, tình hình là 243.000. Cái chết là 2 người, giải thưởng là 4 người chúng ta. Bạn nghĩ số 6 sẽ chọn như thế nào? Người đàn ông xăm hình cắn răng, mặc dù nghe có vẻ nếu là phải chết, hai cô gái kia làm sao có thể tiếp nhận 3 bạn tiếp tục hạ giọng xuống với anh ta. Giải thích sau khi bạn lấy 4 cái, đã có thể xác định không cái sẽ chết. Vì vậy, nếu họ không lấy bóng sẽ rồi, còn có một cơ hội nhất định đổi bóng cho số 6. Mặc dù tỷ lệ rất nhỏ, nhưng vẫn còn cơ hội. Giữa chết và có một cơ hội nhất định, họ sẽ chọn như thế nào? Người đàn ông xăm hình suy nghĩ một chút, đột nhiên phát hiện có cái gì đó không ổn. Nếu bạn cho số 6 3 cái thì sao? Đối mặt với ánh mắt hung hăng của người đàn ông xăm trổ, trong lòng bạn thầm thở dài. Người đàn ông xăm trổ này sau đó không được phép biểu hiện thay đổi. Tôi đưa của bóng số 6 có thể còn có thay đổi nữa. Tôi không đưa bóng cho anh ta, hắn không có cơ hội lựa chọn. Hơn nữa, khi tôi gọi bạn đến đây, tôi có việc cần bạn giúp. Bạn đến gần tai anh ta, thì thầm với anh ta, thực ra tôi muốn anh giúp tôi một việc. Tôi bị ốm, bạn gái tôi bỏ đi. Bạn cho tôi số điện thoại. Sau khi về bạn giúp tôi. Người đàn ông có hình xăm tự hào nhất là tên côn đồ của mình. Nghe đến đây hắn cũng có chút đắc ý, nhưng hắn vẫn cảm thấy có chút không hiểu. Như vậy bạn trực tiếp cho tôi 2 cái. Cho số 6 2 cái không được sao? Hắn không buông tay. Bạn nhấn mạnh một chút, cho bạn 2 số 3 số 4. Sẽ chấp nhận 3 cái nữa không? Nghĩ đi. Lấy 4 viên này của tôi. Cơ hội sống nếu của bạn không trả lời. Tôi dùng cùng một từ để tìm số 3 số 4. Cuối cùng bạn nhấn mạnh giọng điệu và trả lời. Hơn một nửa cơ hội sống, không nhận 100% chết. Não người đàn ông xăm hình điên cuồng suy nghĩ không nhận thì chết, nhận một nửa cơ hội sống, vẫn còn yêu cầu tôi thì không thành vấn đề. Cuối cùng, anh ta đã lấy 4 quả bóng từ tay bạn. Lúc này người mặc đồ ấu ha ha cười. Hắn hiểu rồi, bây giờ bạn còn lại 5 quả bóng cho số 3 số 4. Vậy là người đàn ông có hình xăm cho mình như vậy là ông số 1. Dù thế nào đi nữa, tôi và bạn đều sống. Lúc này bà già và cô gái xăm hình phản ứng lại. Bà già quỳ trên mặt đất cầu xin bạn. Người phụ nữ thời trang cởi áo muốn ở bên bạn. Người đàn ông xăm hình cuối cùng đã phát hiện tiếng hét lớn của hắn, rồi giọng điệu lại trở nên tử tế. Nhìn anh ta một cái, nhớ không? Trước đó, anh đã đá tôi. Bạn nói sao chân bạn nhọn như vậy? Người đàn ông xăm hình dường như nhớ ra điều gì đó. Nằm xuống bàn ngay bây giờ. Tôi sai rồi. Bạn nhìn người đàn ông xăm trổ ngực trần, thời trang mặc áo ngực trần. Trong lòng bạn không thể giải thích. Sau đó dứt khoát quay đầu về phía người đàn ông mặc vest số 6 số 6. Tôi đổi 3 quả bóng cho bạn. Bạn có đồng ý không? Tôi đồng ý. Sau đó đến với thế giới số 6. Người phụ nữ thời trang và người phụ nữ lớn tuổi ngay lập tức nhảy vào người đàn ông. Đây là cơ hội cuối cùng của cả hai. Lời nói vẫn là lời nói đã dùng để đối phó với bạn trước đây. Đối với người đàn ông có hình xăm, anh ta không còn bất kỳ bản chất nào nữa. Tuyệt vọng nằm trên bàn không rời đi. Người mặc vest trực tiếp nói với mái nhà, kết thúc đổi bóng. Kết quả có tiếng từ mái nhà. Kết thúc đổi banh. Kết quả yêu cầu cuối cùng 3 quả. 4 quả. Không quả không quả. 4 quả 3 quả. Lập tức 3 người trực tiếp tại chỗ bom. Đây là ánh sáng chẳng lóe lên trước mắt bạn. Trước mắt xuất hiện một màn hình giống như cửa hàng trò chơi. Trò chơi thử nghiệm mới kết thúc. Chúc mừng bạn đã thành công trong game. Số 33, thành công của bạn nhận được sự công nhận gì? Nhận phần thưởng tài năng thần kỳ đặc biệt. Chúa ban cho thế giới. Hiệu ứng tài năng, mỗi lần tham gia trò chơi có thể trước 1 phút. Bạn nhìn vào màn hình trước mặt bạn, chỉ có 2 mặt hàng có thể đổi được. 10 ngày tuổi thọ, 1 vạn tiền mặt. Bạn không ngần ngại đổi lấy tuổi thọ 30 ngày, đổi thêm 3 vạn tiền mặt, 1 đồng tiền đổi không để lại. Sau đó, giọng nói đó lại vang lên trò chơi tiếp theo. Tinh thể tiền thoái lưỡng nan của tù nhân, dũng cảm không sợ hãi. Trước mắt bạn có 2 cái nút. Nếu bạn và đối thủ cùng lúc nhấn màu xanh lá cây, sau đó bạn sẽ có 1 điểm. Nếu đồng thời nhấn trận chiến màu đỏ, sau đó sẽ trừ 1 điểm cùng một lúc. Nếu một người nhấn màu đỏ, một người nhấn màu xanh lá cây, thêm 10 điểm. Màu xanh lá cây trừ 10 điểm. 5 lần sau khi trò chơi kết thúc, điểm thấp nhất sẽ bị xóa sổ. Và điểm số đầu tiên nhận thêm phần thưởng. Đây là trò chơi bạn sắp tham gia. Xem xong quy tắc trước, lông mày của bạn nhăn lại. Tinh thể tiền thoái lưỡng nan của tù nhân, chỉ cần xử phạt vì lợi ích cá nhân, bất kể đối phương lựa chọn như thế nào, tất cả đều là lựa chọn chiếm lợi nhuận cao hơn. Ngay cả khi thỏa thuận trước cũng không có ích gì, bởi vì chỉ từ các quy tắc, phản bội là lợi ích tích cực. Chẳng bao lâu nữa bạn sẽ đến một căn phòng. Trước mặt ngươi còn có 2 nữ 4 nam, thêm bạn tổng cộng 7 người. Lúc đầu là 8 người, nhưng một trong những quy tắc 6 phạm đã bị xóa bỏ. Mọi người đều cảnh giác nhìn nhau. Đây là người phụ nữ duy nhất nói trước.
Tình thế tiền thoái lưỡng nan của tù nhân, những người còn lại cũng bày tỏ quan điểm của mình. Hiện tại bạn vẫn chưa có ý tưởng. Dù sao lần này tham gia trò chơi đều là lão luyện, chắc khó hơn trận trước. Nhưng một người tên là Hạo Tử không quan tâm đến tình trạng khó khăn hiện tại. Thay vào đó, nó đến tai bạn, anh bạn. Đây thực sự là trò chơi thứ hai của bạn. Lời này vừa ra, mọi người đều nhìn về phía bạn. Họ nhìn tôi với ý định gì đó. Người thấp nhất chết, có nghĩa là trò chơi này phải có người chết. Hiện tại có vẻ như bạn là một lựa chọn tốt. Họ nhìn bạn với vẻ mặt tử tế. Đối với tình huống này bạn rất vui khi thấy nó thành công. Vì họ đều nghĩ bạn là heo. Vì vậy, trong một nhóm là một người yếu đuối rõ ràng nhất cũng không sao. Thế là ánh mắt bạn bắt đầu né tránh. Một số yếu đuối nói cho họ biết nội dung của trò chơi trước. Nhưng bạn đã thay đổi vai trò của mình với số 6. Tạo hình cho chính mình một cuộc sống nằm thắng lợi. Nghe xong cậu ta vỗ vai bạn yên tâm. Lần này anh trai sẽ đưa em nằm xuống và bạn nhìn vào đếm ngược. Còn 1 giờ. Tức là 2 lần 30 phút. Điều này cho các bạn nhiều thời gian để thảo luận. Thế là Tai Thỏ và Bá Vương vào một phòng nói chuyện riêng. Tinh Thần và King Kong cả đội cùng vào một phòng. Ozigami thì không nói chuyện, một mình vào một phòng. Hạo Tử nói với bạn một cách bí ẩn. Không tiện nói chuyện, chúng ta vào phòng nói chuyện riêng. Khi vào nhà, anh ta dựa vào tường nghe giọng nói của căn phòng có Tai Thỏ đó. Sau đó xác nhận lại với bạn. Cái cuối cùng bạn thực sự đã thắng. Bạn rất nghiêm túc đảm bảo với anh ta và cũng nói với anh ta vì nắm chắc phần bạn thắng. Đã nhận thêm phần thưởng. Nghe câu trả lời khẳng định của bạn, hắn cũng trở nên nghiêm túc. Tôi có thể chắc chắn anh có phần thắng. Sau khi bạn nắm chắc phần thắng, bạn có thể nhận thêm một số tiền nhất định. Và người đưa bạn đến chiến thắng. Bạn có thể nhận được nhiều tiền đổi hơn. Đây là lý do tại sao bạn có thể nhận thêm. Lý do đổi tiền, bạn thật may mắn. Sau đó, bất kể bạn đang ở trong tất cả đều có những ông chủ sẵn sàng đưa bạn đi giành chiến thắng. Ngay lập tức bạn trông rất hạnh phúc. Vậy lần này thì dựa vào anh Hạo rồi. Đại ca lần này chuẩn bị như thế nào dẫn ta thắng? Cần tôi hợp tác như thế nào? Lúc này Hạo Tử nói ra kế hoạch của mình. Anh ta để bạn chơi 5 trò chơi với hắn. Sau đó, tất cả các bạn chọn hòa. Như vậy các bạn có thể được 5 điểm. Tự nhiên sẽ không phải là thấp nhất. Sau khi nghe xong, bạn có vẻ nghi ngờ. Nếu những người khác cũng tìm thấy đồng đội 5 lần liên tiếp, vậy không phải chúng ta xếp hạng thấp nhất sao? Yên tâm, bây giờ chỉ còn 7 người. Chỉ có thể tập hợp 3 đội. Hao nói có lý. Nhưng làm sao tôi có thể chắc chắn bạn sẽ không chọn khi tôi chọn hòa, chọn chiến. Bằng cách này, bạn có thể đạt điểm cao nhận được nhiều đồng tiền nhất. Ngay lập tức, biểu cảm của anh ta trở nên tử tế hơn. Anh ơi, nếu chính không là anh, chuyện này tôi thực sự không có cách nào để có thứ được. Thứ nhất không phải là để đổi tiền sao? Nhưng bạn có danh hiệu thắng. Nếu tôi đưa bạn thắng, hệ thống sẽ cho tôi nhiều phần thưởng hơn. Vậy anh ơi, sao anh có thể đảm bảo tôi sẽ không chọn chiến đấu? Bởi vì thắng là hai bên. Lần đầu tiên bạn nhận được thêm 20 đồng. Càng muốn thắng, bạn nhận được càng nhiều tiền đổi. Vậy bạn hiểu chưa? Cho cả hai chúng ta chọn và nhận được nhiều tiền nhất. Người lập tức mừng rỡ. Hạo ca lần này liền dựa vào anh. Nói xong Hạo Tử mở cửa và đi ra. Nhìn bóng dáng hắn rời đi đã hơi nhíu mày. Bởi vì bạn không hoàn toàn tin anh ta. Mặc dù anh ta đã vẽ cho bạn một viễn cảnh nhưng hoàn hảo. Nhưng dù sao, bất kể thỏa thuận trước như thế nào, khi thực hiện cuối cùng, lợi ích của sự phản bội đều cao hơn nhiều so với tổn thất. Nhưng phương pháp của hắn mặc dù không được, nhưng ý tưởng là đúng. Bởi vì tình thế tiền thoái lưỡng nan của tù nhân có hai cách. Một là tăng cái giá của sự phản bội, thứ hai là tăng lợi ích của hợp tác. Nhân loại luôn tham lam. Đại Vương vừa nói chuyện riêng với Tai Thỏ, Hạo Tử lại lập tức tiến lên, nhất định phải nói chuyện với Tai Thỏ. Tinh Thần tìm thấy bạn, muốn nói chuyện riêng với bạn, anh ta đi thẳng vào vấn đề hơn. Giải pháp rất đơn giản, chỉ cần có một thứ để trò chơi tham gia. Cả hai bên đều không dám thất hứa và anh ta lấy ra một hợp đồng từ trong túi. Hợp đồng này là trước đây anh ta đổi từ cửa hàng. Nếu một bên xáo phạm thỏa thuận sẽ bị xóa trực tiếp. Tôi đã ký hợp đồng với anh ta. Hai người đều hứa nhất định sẽ chọn ký kết xong. Có một giọng nói trong tai bạn rằng thỏa thuận đã trở thành. Xóa ngay lập tức. Khi anh ta đi, anh ta đã đề cập với bạn để bạn cẩn thận với tên vừa rồi. Sau khi đến sảnh, bạn nhìn vào bao nhiêu phòng, rõ ràng là Tai Thỏ hoạt động nhiều hơn. Tinh Thần, Hạo Tử ba người, tất cả đều theo cách riêng của họ, thỏa thuận với những người còn lại. Thủ đoạn của Hạo Tử tôi tự biết rõ, hai người còn lại này lại là thủ đoạn gì? Thuyết phục của Hạo Tử, bộ đồ ngủ của Tai Thỏ và phần còn lại của Ozigami. Bạn đi về phía bức tường, nhìn vào các quy tắc trên tường một lần nữa. Ozigami chú ý đến bạn, ngắm nhìn bức tường. Cô ta đề nghị nói chuyện riêng với bạn, mượn bạn và Ozigami vào phòng. Hạo Tử chạy vào tường, xem có nghe được gì không. Sau khi vào phòng, anh ta chỉ vào thân thể trên mặt đất. Đó là người đầu tiên không tuân thủ quy tắc bị xóa bỏ. Thấy chưa? Đừng để bị lấp đầy bởi bầu không khí tốt đẹp này. Họ muốn anh chết. Bạn cất biểu cảm cười đi. Còn cô thì sao? Cô ta không trả lời câu hỏi này. Hãy tự giới thiệu. Tôi có một tài năng, có thể chia sẻ tầm nhìn của cái bóng của tôi. Vì vậy, khi bóng của tôi rơi trên tường, tôi thấy vài thứ khác. Chắc hẳn bạn cũng nhìn thấy thứ này rồi. Ngay lập tức lông mày của bạn lỏng lẻo. Vốn là chuẩn bị tiền Tai Thỏ, nhưng không ngờ ở đây lại có một người thông minh hơn. Vì vậy, bạn cũng giới thiệu tài năng của mình. Tôi có thể phóng to mọi thứ trong tầm mắt. Tôi đã xem chi tiết các quy tắc trên tường. Tôi đã tìm thấy thứ khác. Không biết những gì chúng ta nhìn thấy có giống nhau không? Ozigami đánh giá cao nhìn bạn. Vậy chúng ta cùng nhau nói nhé. Vì vậy, hai người đồng thanh nói 11. Ngay lập tức cả hai bạn đều thở phào nhẹ nhõm. Theo kinh nghiệm chơi game đầu tiên của tôi, trò chơi này sẽ không đưa ra một quy tắc không thể giải quyết được. Tôi dùng tài năng để xem chi tiết từng quy tắc một. Quả nhiên phát hiện ra cái kia đã ẩn giấu một. Vì vậy, quy tắc thực sự là khi hai người đều hòa nhau, điểm số là 11. Kế hoạch ban đầu của anh là hợp tác với Thỏ. Hãy để cô ta là người đầu tiên. Bạn chọn giữ bí mật.
Trong trò chơi đầu tiên của bạn là sự kết hợp, nếu không, bạn sẽ công bố những thứ có cùng số điểm. Nhưng tiếc là bị Ozigami phát hiện, ngay lập tức ánh mắt của bạn trở nên thông minh. Vì chúng ta đều biết điểm số của chung là 11. Điều đó thật tuyệt vời. Giữa chúng ta không cần phải phản bội nữa, ngay cả khi nó là số 1, thu nhập cũng tốt hơn nhiều so với các thứ hạng. Chỉ cần có người phản bội sẽ mất cơ hội giành vị trí số 1. Ozigami và bạn nhìn nhau mà không nói chuyện, bởi vì bạn phát hiện ra một bóng đen lóe lên dưới cửa. Đếm ngược chưa đầy 1 phút khi rời khỏi phòng. Lúc này con thỏ vội vàng đến trước mặt bạn. Hạo tử thì nhìn các ngươi đầy ẩn ý. Bạn chỉ vào thời gian đếm ngược sắp đến rồi. Đủ thời gian nào, cho cậu biết chị gái giỏi như thế nào. Chị không phải là em gái Ozigami. Em có chút không phục rồi. Thật là xúc phạm. Nhưng bạn vẫn vào phòng với cô ta, muốn xem thỏ có thủ đoạn gì. Sau một cuộc trò chuyện, bạn đã biết được khả năng của anh ta. Có lẽ cũng là loại giao ước. Chỉ cần nói với cô ta yêu bạn, lời hứa của hai người không thể phản bội. Trước khi bạn suy nghĩ một chút, bóng đen ngoài cửa không biết là ai. Tài năng của tai thỏ có giống như cô ta nói không? Bạn cũng không biết. Giống như thỏa thuận của tinh thần, bạn không chắc chắn về tài năng của tai thỏ. Rốt cuộc là hạn chế song phương hay đơn phương? Thêm cho mình một cái cùm. Tôi e rằng nó sẽ ảnh hưởng đến kế hoạch sau này. Sau nhiều lần chết, bạn vẫn từ chối. Trò chơi sắp bắt đầu, mọi người đã đến sảnh. Trong ánh mắt mỗi người đều tràn đầy bí hiểm. Tất cả trước đây, mọi thứ đều là vì sự lựa chọn sinh tử tiếp theo. Khi đếm ngược kết thúc, bạn và Oji nhìn nhau một cái. Bạn phải nhanh hơn tất cả mọi người, như vậy mới có thể gây áp lực cho mọi người. Khi trò chơi bắt đầu, các người không chút do dự xông vào phòng chơi game. Nhưng bạn không giống như thỏa thuận trước đó, mà là kiên quyết ấn vào chiến đến đỏ. Ozigami bên này cũng vậy. Cô ta cũng nhấn trận chiến màu đỏ. Bởi vì ngay từ đầu, bạn và Ozigami biết nhau. Đối phương đang nói dối, cái gọi là chỉ là một cái bẫy các người đào, nhưng mục đích đều không phải là đối phương, mà là người có tài tốt. Khi bước ra khỏi phòng chơi game, hai người nhìn nhau một lần nữa, không chút do dự, lại quay người vào trạm Hà Đình. Nhưng tai nạn này đã xảy ra. Chỉ nghe thấy một giọng nói lạnh lùng vang lên. Hai người không thể tham gia trò chơi liên tục trong vòng 1 phút. Quy tắc bổ sung này khiến bạn và Ozigami hơi mất cảnh giác. Theo thỏa thuận ngầm của bạn, bạn phải nhanh chóng hoàn thành 2 đến 3 trò chơi. Điều này có thể gây áp lực tâm lý cho người khác, sau đó phạm sai lầm và các bạn sẽ chỉ trừ tối đa 2 đến 3 điểm. Theo quan điểm của họ, bạn rất quyết đoán và liên tục tham gia trò chơi. Đó phải là cùng một lý do và người có đôi tài tốt. Cũng giống như những người khác, tạo ra áp lực tâm lý rất lớn. Nhưng kết quả là 1 phút làm mát. Lúc này bạn và Ozigami nhìn nhau một lần nữa. Lập tức hai người lập tức thay đổi biểu tình. Đồ khốn, không phải đã đồng ý là cùng nhau sao? Tôi hét lên. Ozigami cũng vậy. Đối với bạn là một bữa ăn tinh hoa. Nhìn thấy cảnh này, mọi người đều cau mày, đánh giá từ màn trình diễn của hai bạn. Kết quả là có hai người cùng một lý do hoặc cùng hòa hoặc cùng chiến. Nếu chiến đấu cùng nhau thì không có gì để nói. Như vậy các bạn đều là điểm âm, tự nhiên là thấp nhất. Thậm chí có thể trực tiếp chờ trò chơi kết thúc. Nhưng nếu là cùng một loại hòa, nếu chúng ta đợi, tất cả chúng sẽ chết. Nhưng sao? Kết quả của trò chơi chỉ có 2 bên tham gia. Và biểu cảm của bạn và Ozigami mọi người đều nhìn thấy. Ban đầu tôi muốn tham gia trò chơi một lần nữa, bởi vì quy tắc đột nhiên đến, hai người mới bắt đầu mắng nhau. Từ biểu hiện này, hai người rõ ràng là đang diễn kịch và khả năng đồng nhất là lớn nhất. Tinh thần nghi ngờ nhiều hơn. Từ góc nhìn của anh ta, cái gọi là thỏa thuận của anh ta và sự thuyết phục của tai thỏ cũng không đủ để người khác hoàn toàn buông bỏ cảnh giác. Ban đầu anh ta muốn đợi đến khi trò chơi sắp kết thúc, để những người không chịu được áp lực giữa tai thỏ và chính mình hãy lựa chọn. Nhưng bây giờ kế hoạch của anh ta bị bạn làm gián đoạn. Người lo lắng nhất trong 5 người là Hạo Tử. Anh ta có tài năng. Vì vậy, lúc hắn biết bí mật của bạn và Ozigami, kế hoạch ban đầu của hắn là giữ thái độ trung lập, thậm chí còn giúp tinh thần lừa dối bạn. Hơn nữa hắn cũng nghe được thiên phú của thỏ. Hắn biết thỏ chắc chắn sẽ chọn trận chiến trong trò chơi cuối cùng. Và kế hoạch của hắn chính là thuận nước đẩy thuyền chờ đợi thắng lợi. Cho đến khi bạn và bí mật của Ozigami khiến hắn có những lo lắng mới. Nếu là tai thỏ một khi vì tài năng của nó với Bá Vương hoặc Kim Cương, một trong số họ đã chọn một lần hợp tác, vậy thì bí mật này không thể giữ được nữa. Đến lúc đó, cậu và Ozigami sẽ thành người còn lại vì có hợp đồng thành 2 nhóm. Vậy thì anh ta trở thành người bị bỏ lại một mình. Như vậy, hắn không làm gì cả, sẽ trở thành người có điểm số thấp nhất. Ngay lập tức anh ta thay đổi chiến lược. Hắn muốn hòa với tai thỏ. Trước khi tinh thần phát hiện ra bí mật này, lập tức kéo bạn hoặc Ozigami đến một câu. Như vậy có thể làm gián đoạn kế hoạch thành lập đội của 6 người còn lại. Nhưng lúc này hắn vẫn có chút do dự. Hắn lo lắng rằng bạn và Ozigami đang tính kế. Tai thỏ bên này cũng là suy nghĩ. Quy tắc lần này thật không dễ dàng để tài năng của cô ta phát huy. Một lần cơ hội tốt như vậy không về nhất thật đáng tiếc. Cô ta đã ở cửa. Sau đó tôi nghe thấy bạn nói chuyện với Ozigami. Ban đầu tai thỏ có chút nghi ngờ, nhưng hiệu suất của bạn và Ozigami khiến anh ta hoàn toàn tin vào sự thật là 11 điểm thích hợp. Vấn đề bây giờ là nếu bạn và Ozigami tiếp tục, sau đó hai bạn sẽ nhận được số điểm cao nhất là 55. Tôi muốn được 55 điểm. Bạn phải kéo những người khác. Nhưng kéo những người khác, tình hình phía sau không dễ kiểm soát và điều này không phù hợp với lợi ích của tai thỏ. Vì vậy, đối với thỏ, cách tốt nhất là phá vỡ.
sự cân bằng giữa bạn và Ozigami. Sau đó giữ bí mật những việc phù hợp với 11 điểm. Giữa ba người, hắn cũng đã cân nhắc chuyện 11 điểm là giả, nhưng anh ta không tin là hai người có thể có sự hợp tác. Lùi lại một bước, cho dù thật sự bị lừa, cô ta cũng có thể sao thì cô ta cũng có thù hận với những người khác. Khi Hạo Tử và Tinh Thần đang suy nghĩ điên cuồng, tay thỏ ít gánh nặng nhất di chuyển trước. Cô ta đi đến trước mặt bạn và chèo thuyền số 11 trên lưng bạn. Bạn hơi ngạc nhiên, lúc đầu mục tiêu của anh là Hạo Tử, nhưng không ngờ người đầu tiên đưa đến cửa là thỏ. Chẳng mấy chốc bạn đã trả lời cô ta bằng biểu cảm 6 môn. Sau đó hai người lần lượt đi vào phòng trò chơi. Nhìn vào lưng của bạn, mắt Ozigami đầy hận thù. Thật ra trong lòng hắn vui vẻ nở hoa. Bất kể kết quả của bạn và tay thỏ là gì, cô ta đều ổn định bởi vì cô ta biết bạn chắc chắn sẽ chọn cuộc chiến. Đúng như hắn nghĩ, sau khi vào phòng, bạn không chút do dự ẩn chiến. Tay thỏ có chút do dự, nhưng cuối cùng cô ta vẫn chọn màu xanh lá cây và nếu đã chọn lợi ích, vậy thì phải chuẩn bị chấp nhận rủi ro. Kết quả trò chơi sẽ sớm được công bố. Xem kết quả này, trong lòng hắn không có bất kỳ tức giận nào, thay vào đó là cười một chút. Đàn ông không phải đều như vậy sao? Sau khi ra khỏi phòng chơi, cô ta có một nụ cười thanh lịch, giữ thái độ của người chiến thắng. Ozigami chỉ vào tai thỏ giận dữ hét, con thỏ, bạn dùng xong thì trả lại, giờ đến lượt tôi dùng rồi. Cảnh tượng này khiến Hạo Tử vốn đã lo lắng càng thêm bối rối. Bây giờ anh ta chắc chắn hơn về tính xác thực của 11 điểm, đặc biệt là Ozigami. Là cọng rơm cuối cùng đè chết Hạo Tử. Xem bạn và Ozigami chơi trò chơi một lần nữa, anh ta đến với bạn tanh bạn. Hai người phụ nữ này quá ồn ào. Anh ơi, cho bạn nghỉ phép. Sau đó nói với bạn một câu rất ý nghĩa. Tài tôi rất tốt. Hắn biết bạn và thỏ không có hợp đồng. Tình huống như vậy hai người còn có thể lựa chọn hợp. Câu chuyện 11 điểm đó chắc chắn là sự thật. Chắc chắn rồi, bạn đã chọn Ozigami. Sau đó không chút do dự đặt lên vai Hạo Tử. Sau đó hung hăng đối mặt với tai thỏ và Ozigami. Hai tiếng huýt sáo. Theo ý kiến của Hạo Tử, sự hung hăng của bạn mới là bình thường. Dù sao người đã đứng ở chỗ bất bại. Sau khi Hạo Tử vào chiến Hà Đình, cũng hơi do dự một chút, nhưng hãy nghĩ về biểu cảm của hai cô gái trước đó, mọi thứ đều rất hợp lý. Đối với tính xác thực của 11 điểm, Hạo Tử không còn nghi ngờ nữa, sau đó trực tiếp kiên quyết nhấn nút màu xanh lá cây. Đối với một người tự ti lâu dài, nếu đột nhiên có một khả năng rất nổi bật, vậy hắn sẽ tràn đầy lòng tin vào khả năng này của mình. Hạo Tử là như vậy, mà người bên này đương nhiên là ấn màu đỏ chiến. Kết quả trò chơi sẽ sớm được công bố. Hạo Tử nghe thấy kết quả, hắn lập tức phản ánh lại, chuyện 11 điểm là giả. Bạn và Ozigami bắt đầu là vì nhắm vào Hạo Tử. Tai thỏ chỉ là người chen ngang, vậy thì bạn cũng không thể để anh ta đi. Vậy thì anh ta và tai thỏ bây giờ cũng là trừ 10 điểm. Nếu như vậy bản thân còn có cơ hội. Hắn dùng sức bóp đùi mình, sau đó với vẻ mặt tươi cười kéo ra cửa sắt. Khi đi ra, anh ta lại nhiệt tình đặt lên vai bạn. Lúc này thời gian trò chơi đã qua nửa rồi. Bạn quay lại hội trường và làm quen với Ozigami. Tình hình điểm lúc này như sau. Thỏ con lúc này còn đang nghĩ làm thế nào để tối đa hóa lợi ích. Cô ta còn có thể tham gia 4 trận. Muốn thắng thì phải lừa đủ 3 người. Lúc này mọi người cũng vô cùng căng thẳng. Từ quan điểm của cô ta, 3 hiệp vừa rồi chắc là cộng hòa. Vậy điểm số hiện tại hẳn là như thế này. Trong quan điểm của Bá Vương cũng giống như Tinh Thần. Mặc dù anh ta và Tinh Thần như nhau, đã ký hợp đồng với tai thỏ, nhưng anh ta không thể đảm bảo đầy đủ tính xác thực của hợp đồng. Trong lúc suy nghĩ, anh vẫn cảm thấy tai thỏ đáng tin cậy hơn một chút. Sau đó trực tiếp kéo tai thỏ lên vào trạm hạ đình. Do dự một chút, anh ta vẫn nhấn hòa. Theo ý kiến của anh ta, không chỉ có hợp đồng với anh ta và tự mình lấy xác người khác. Tai thỏ biết Bá Vương không có lựa chọn tài năng của mình, chỉ là ràng buộc một chiều. Món quà của cô ta được gọi là lòng trung thành của kẻ phản bội. Nhưng nếu là kẻ phản bội, chẳng bao lâu nữa kết quả của trò chơi này sẽ được công bố. Tai thỏ cười tê tét, hoa hồng đẹp đều có gai. Bạn chọn hái hoa hồng, vậy thì phải gánh chịu hậu của tương ứng. Kim Cương nhìn hai người đi ra, nhíu chặt lông mày. Bởi vì Bá Vương xuất hiện với khuôn mặt lạnh lùng. Từ quan điểm của anh ta, hắn hoàn toàn không phân tích được tình hình hiện tại. Cho dù là Tinh Thần thúc giục hắn đi tham gia trò chơi, hắn cũng thờ ơ. Đưa tiền mặt không phản ứng. Tinh Thần hơi hoảng sợ. Cả hai chúng ta không có vấn đề gì. Một điểm chắc chắn sẽ nhiều hơn. Vì sự an toàn nên nhìn vào Tinh Thần. Tiếp tục im lặng, hắn không tin ai cả. Thậm chí không tin người khác thật sự có thể lựa chọn nhiều hơn và nếu xem không rõ thất bại giữa sống chết. Đừng chạm tới thiên đường và địa ngục. Hắn không có quyền lựa chọn, chỉ có số phận được chọn. Bất kể kết quả thế nào, hắn đều thừa nhận. Nhìn thấy Kim Cương như thế này, tai thỏ thầm thở dài trong lòng. Không có cơ hội. Trong quan điểm của anh ta, tình hình điểm số hiện tại rất rõ ràng, đếm ngược ngày càng ít. Tinh Thần căng thẳng hơn, sống chết và mất trạng thái trong một thời gian. Trực tiếp là hét vào mặt Kim Cương, bạn có ngốc không? Bây giờ tình huống này phải thử một lần. Hành động này của anh ta khiến Kim Cương hiểu ngay lập tức. Thỏa thuận trong tay Tinh Thần không thể tạo thành ràng buộc cho chính Tinh Thần. Tinh Thần cũng nhận ra mình đã bỏ sót, quay lại và hét vào mặt Bá Vương. Chúng ta đi đây là một thử nghiệm, nếu Bá Vương đồng ý thì anh ta phải là trừ 10 điểm, nếu không đồng ý thì anh ta phải là 1 điểm. Nhưng Bá Vương không để ý đến Tinh Thần, ngược lại là nhìn về phía thỏ tai thỏ. Làm lại đi. Lúc này hắn biết nếu là cùng Tinh Thần, tới một trận bạn có thể trở thành 20 điểm, hoặc là trở thành trừ 9 điểm. Bất kể chọn thế nào, cuối cùng anh ta đều là điểm. Và một lần với tai thỏ để anh ta một lần, còn có thể đem tỷ số về không? Dù sao hắn cùng con thỏ còn có chút tình ý. Cho dù cuối cùng thỏ nhi vẫn lựa chọn phản bội hắn, cũng không sao, có thể chết dưới hoa cũng là quỷ phong lưu. Nhưng tai thỏ lại trực tiếp từ chối. Cô ta không muốn sinh thêm oán hận, dù không lấy được thứ nhất nhưng cũng còn sống. Đếm ngược đã bước vào 30 giây cuối cùng. Tinh Thần vội vàng hét vào mặt bạn. Chúng ta có thỏa thuận, chúng ta cùng nhau thêm 1 điểm. Ngươi nhìn cũng không thèm nhìn Tinh Thần, áp lực càng cao càng ngu.
Từ góc nhìn của bạn, hắn bây giờ giống như kim cương mới là ưu tú nhất. Vì vậy hắn hoảng loạn không chọn đường, đem ánh mắt hướng về phía Hạo Tử cũng không chút do dự đồng ý với hắn. Nghe được câu trả lời của Hạo Tử, tinh thần phản ứng ngay lập tức. Hạo Tử đã là nơi bất bại. Trừ khi hắn ta không phải là 1 điểm, là trừ 10 điểm. Nếu vậy, bạn cũng không phải là 3 điểm. Lý do Ozigami rất ổn định. Bởi vì Ozigami biết Hạo Tử là trừ 10 điểm. Vậy tình hình thực tế hẳn là như vậy. Tinh thần cười. Nhìn Hạo Tử thương hại, tôi hối hận, tôi không đến. Lần này mọi người đều liên tục phán đoán tình hình. Hạo Tử và Bá Vương hiện có ít trường hợp nhất, nhưng một trong số họ vẫn còn cơ hội. Vì vậy, Bá Vương một lần nữa cầu xin nhưng con thỏ chỉ muốn độc lập. Nếu như đã không thể giành được vị trí thứ nhất rồi, vậy là 5 người chia phần thưởng hay là 6 người chia? Cô ta tự nhiên phân rõ ràng. Hạo Tử và Bá Vương lúc này vô cùng tuyệt vọng, bởi vì mọi người đều từ chối chơi trò chơi với họ. Vì vậy, họ có một niềm tin. Trong vài giây cuối cùng, họ cùng nhau lao vào trận chiến cuối, sau đó đồng thời nhấn chiến. Lúc này âm thanh hệ thống lạnh lẽo vang lên, trò chơi kết thúc. Điểm cuối cùng thiết trụ 19 điểm. Tinh thần, kim cương 0 điểm. Thỏ 0 điểm. Ozigami trừ 1 điểm. Hạo Tử đến 11 điểm. Bá Vương đến 11 điểm, thấp nhất đến 11 điểm. 2 người ốt. Giọng nói lạnh lùng kết thúc. Sau đó là một tia sáng trắng lóe lên. Lúc này bạn lại đến giao diện đổi hàng đó. Bởi vì hiệu suất xuất sắc, bạn có thêm một tài năng. Mỗi lần trước khi bắt đầu trò chơi, có 10 phút để quan sát địa điểm. Hay trước mỗi lần tham gia trò chơi, bạn có thể thêm một quy tắc trò chơi giả mạo. Sau đó bạn đổi hàng. Rồi giọng nói lại vang lên. Câu tiếp theo trò chơi thật giả đao long. Ai là gián điệp? Trước mắt người có một dãy đao long, một trong số chúng có dao thật bên trong. Trước khi đếm ngược kết thúc, tất cả người chơi phải chọn một để vào trò chơi. Kết thúc, con dao cổng trên đỉnh rồng đá sẽ rơi xuống. Đao thật chết, đao giả thì sống. Và có một nhà tiên tri trong trò chơi. Đao long thật có màu đỏ trong mắt các tiên tri. Mỗi người chơi chết trong game sẽ tiêu diệt một con đao long. Nếu người chơi chết là nhà tiên tri, trò chơi kết thúc sớm hơn là người chơi sống sót. Ngược lại, hệ thống tiêu diệt một con đao long giả. Nếu nhà tiên tri cuối cùng bị giết bởi đao thật, tăng gấp đôi phần thưởng cho người chơi còn sống. Đọc xong quy tắc trước bạn cau mày, bởi vì trong quy tắc lần này không nói không cho phép tấn công lẫn nhau. Hơn nữa quy tắc rõ ràng người chết phá hủy, nhưng không có quy tắc bỏ phiếu cho người chết. Nói cách khác, người chơi có thể giết nhau. Chỉ cần một người không phải là tiên tri, giết tất cả mọi người trừ chính mình. Vậy thì mình nhất định có thể sống sót. Khoảnh khắc bạn cảm thấy khó chịu. Sau tất cả, tôi là một cầu thủ trí tuệ. Thế là bạn nhanh chóng quan sát một chút, sử dụng trò chơi để có được tài năng, làm quen với địa hình phòng trước. Khi bạn tìm thấy thứ gì đó sáng lấp lánh, thời gian tài năng của bạn đã hết. Suy nghĩ một chút, bạn đã thêm một cái bằng tài năng cuối cùng của mình. Quy tắc sai, nếu sau cái chết của nhà tiên tri chỉ còn một người chơi sống sót trong trò chơi sẽ không kết thúc ngay lập tức. Người chơi còn sống vẫn cần vào đao long, và con đao long cuối cùng nhất định là đao thật. Sau đó đi vào một căn phòng. Vừa mở mắt ra, bên tai có một giọng nói, người đã được chọn làm tiên tri. Bạn có thể chọn giết tất cả mọi người để xem kết thúc trò chơi. Ngay lập tức bạn mở to mắt, hóa ra quy tắc không có lỗ hổng, chỉ có tiên tri mới biết. Giết tất cả mọi người có thể kết thúc trò chơi sớm. Cậu sờ con dao găm ở thắt lưng và một khẩu súng 3 viên đạn. Sau đó cẩn thận đi bộ trong lối đi. Trước đây xem trước địa hình, chỉ có một vật phẩm trong trò chơi phát sáng. Bạn quyết định lấy nó trước để xem nó là gì. Vừa đi được 2 bước thì nghe thấy tiếng đánh nhau dưới lầu. Dưới vỏ bọc của âm thanh này, bạn sẽ sớm tìm thấy thứ đó. Đạo cụ độc quyền trong trò chơi có thể mô phỏng thần nham gửi thông tin cho bất kỳ một người nào. Rồi bạn lại tìm thấy 5 của lựu đạn bên cạnh. Khi thu thập những thứ này và chuẩn bị rời đi, bạn bỗng nhiên nghe thấy bên ngoài có tiếng bàn luận. Khi âm thanh đó đến gần hơn, bạn đã kéo một của lựu đạn. Sau đó cửa phòng bị đẩy ra từ bên ngoài. Đầu tiên xuất hiện là một cái dao. Bạn vội vàng dựa vào cửa chờ nó vào thêm một chút. Tiếp theo trực tiếp là một đao đâm vào hắn. Bản thân đàn ông là trạng thái cảnh giác, trực tiếp một cái né tránh qua. Hành động của anh ta chính xác là những gì bạn muốn. Nhân cơ hội này ném của lựu đạn trong tay vào. Sau đó đóng cửa lại và trốn sau bức tường. Một tiếng nổ lớn vang lên, bạn chỉ cảm thấy nhịp tim của mình cũng nhảy theo tiếng nổ. Một cảm giác thỏa mãn tuyệt vời tràn ngập cả đầu ngay lập tức. Khi bạn muốn cười, chỉ thấy cách đó không xa còn có 2 người đứng. Trong nháy mắt, bạn cảnh giác nhìn họ. Hòa thượng vô hương khó tấn công. Nhà sư liên tục vẫy tay với bạn. Xin đừng kích động, chúng tôi không có ý xấu. Bạn chưa kịp trả lời, trong phòng có tiếng chửi bới. Ngay sau đó một người đàn ông cầm dao xông ra. Bạn nhanh chóng đặt tay lên eo một lần nữa. Thấy sắp đánh nhau, hòa thượng đứng ra, đừng kích động. Thiết trụ thí chủ không biết nội tình, chúng ta có thể nói chuyện trước. Lời này cũng khiến tên đó nguôi giận. Ngô Tương thở dài, không thể tùy tiện giết người. Bạn nhìn thấy 7 con rồng đen ở tầng dưới. Một con rồng đỏ sao? Cái này trò chơi trí tệ. Bạn nhìn về hướng của nhà sư, sau đó hình như là phản xạ có điều kiện hỏi, màu đỏ đâu? Tuy nhiên, trong tầm nhìn của bạn thực sự có một cái màu đỏ. Một lát sau, bạn hỏi nhà sư không phải. 8 con rồng đen mắng bạn nhảy như vậy làm gì? Hòa thượng thấy vậy cũng chỉ là thấp giọng không nói. Sau đó ra hiệu cho bạn đến hội trường trước. Vừa đến tầng 1, bạn đã tìm thấy một người phụ nữ rất đẹp, nhưng ánh mắt của cô ta có thể khiến tâm trạng của bạn thay đổi.
Tay trái vô thức từ thắt lưng, tôi lấy tay mũi ra, lòng hận thù lớn dâng lên từ trái tim. Người phụ nữ cau mày, dường như cảm nhận được ý định giết người của bạn. Hai người nhìn nhau vừa nhìn vừa lùi lại. Sau khi rời xa cô gái, bạn một mình đến một góc. Nghĩ đi nghĩ lại trong đầu. Quá trình vừa nhìn thấy phụ nữ, ngay từ đầu, bạn sẽ giả vờ là một thằng điên không có não. Nhưng tại sao sau khi nhìn thấy người phụ nữ thật sự sinh ra ý giết người và cũng có thái độ cảnh giác tương tự? Đột nhiên, bạn có một ý nghĩ khủng khiếp trong trái tim của bạn. Có lẽ người phụ nữ đó có một cái gì đó tương tự, như tài năng của tinh thần, như đọc suy nghĩ. Nếu đó là loại tài năng đó, thì rắc rối rồi. Chính mình là tiên tri, mọi người đều muốn giết. Sau đó ở hiện trường có một người biết đọc suy nghĩ, cho nên kết cục chỉ có chết. Bạn hít sâu vài hơi, cố gắng muốn quên đi những điều về nhà tiên tri trong tâm trí, nhưng bạn phát hiện càng muốn quên thì càng không quên được. Lúc này mấy người hòa thượng đi ngang qua trước mặt bạn, người liếc mắt nhìn thấy Nam Cung Miểu Miểu kia, ngay lập tức bạn có một ý tưởng tuyệt vời. Ngay sau đó mọi người tập trung ở sảnh. Mấy người Sở nhìn thấy lúc trước còn có 3 người khác, lúc này trong đầu bạn toàn là màu sắc bay lượn. Một lần nữa nhìn thấy Linh Nhi là phản ứng đầu tiên của bạn. Phản ứng thứ hai là lão tử nhất định phải có được cô ta. Quả nhiên, trực tiếp rất hữu ích. Linh Nhi dường như đã đọc được suy nghĩ trong lòng bạn, lại một lần nữa lộ ra ánh mắt ác độc. Thấy mọi người đều không có động tác gì, hòa thượng mở miệng nói ra quy tắc trò chơi. Tôi tin mọi người cũng nhìn thấy rồi. Đây không phải là một trò chơi giết người đơn giản. Quy tắc nói rằng nếu cuối cùng chỉ còn lại một, vậy cuối cùng nhất định là Đao Long thật. Vì vậy, phải còn lại nhiều hơn bởi vì nếu còn lại 2 con, xác suất tử vong của người không phải là tiên tri là 1 chia 2. Nếu 3 người còn lại, xác suất tử vong là 1 chia 3. Tương tự, càng nhiều người sống, xác suất tử vong cho nên chúng ta không thể tùy tiện giết người. Phân tích của nhà sư rất hợp lý. Đây cũng là nguyên nhân quan trọng trong việc bạn thêm quy tắc. Đó là một trò chơi vũ lực. Nếu thêm trực tiếp, thêm một số quy tắc không thể làm gì được, sẽ quá giả. Và loại này cần mọi người phân tích ưu và nhược điểm, có thể giả dối thật. Sau khi nghe phân tích của Hòa Thượng, Thiên Hạ đứng ra, nếu như vậy, không bằng chúng ta trực tiếp đơn giản chỉ 8 người, mỗi người chọn một cái lồng, tỷ lệ tử vong 1 chia 8. Chúng ta đánh cược. Lời này khiến mọi người do dự một chút. Lời nói của hắn không phải không có lý. 1 chia 2 và 1 chia 8 họ vẫn phân biệt rõ ràng. Lúc này Hung Đồ và Linh Nhi nhìn nhau một cái, rồi cười ha ha nói, anh trai nói đúng, vậy tôi chọn trước, tôi sẽ chọn cái đầu tiên bên trái. Người trong lòng cười lạnh, cái gì đánh cược mạng, chỉ là muốn thông qua một số manh mối. Hãy để nhà tiên tri báo. Hơn nữa mấy người trước mắt rõ ràng có sự thúc đẩy. Nghe nói hung thủ chọn bên trái trước, mắt anh nheo lại, lấy ra một quả lựu đạn, lập tức đứng bên cạnh lồng dao mà hung thủ chọn. Bạn chọn cái này tôi muốn xem, bạn đổi một cái khác đi. Người hầu hung dữ có chút khó hiểu về sự khiêu khích của bạn. Linh Nhi cũng nhìn về phía bạn, nhưng những gì bạn nghĩ lúc này là, ngươi dám nói chuyện với Linh Nhi, lão tử sẽ cướp cô ta. Lúc này Linh Nhi mở mắt ra nhìn vào bạn. Rất nhanh mọi người đều chọn xong Đao Long. Hòa Thượng và Thiên Hạ nhìn nhau một cái. Bây giờ đã xác định rồi, vậy thì tự mình vào liên minh đi. Là sống hay chết, số mệnh có định số. Nói xong, Hòa Thượng liền cổ quyết đi về phía Đao Long mà hắn chọn. Người biết mục đích của chúng, lựa chọn và hành động hiện tại, tất cả đều là căn cứ để phân tích ai là nhà tiên tri. Theo lý thuyết thì không được vào lồng, bởi vì những người không phải là tiên tri chắc chắn sẽ do dự. Chỉ có nhà tiên tri mới biết trước kết quả. Không chút do dự vào lồng, và sau khi vào lồng, tiếp theo chắc là mô tả từng cái một vì sao chọn cái lồng này. Mọi người đều muốn nói, sau đó Linh Nhi sẽ đứng nhìn. Vậy, người cũng học theo hình dáng của Hòa Thượng và Đao Long, nhưng trong đầu vẫn là có sự tiên tri trước. Bạn phải sử dụng phương tiện để chống lại tài năng của Linh Nhi. Rất nhanh mọi người đều liên tục tiến vào Đao Long, nhưng vì thời gian chơi game vẫn còn nhiều, Đao Long không có thay đổi gì khác. Một số chiến lược của nhân vật chính Miểu đã thực hiện xóa một lượng lớn. Về phần nguyên nhân xem bản gốc có hiểu không đều hiểu. Rất nhanh mọi người ra khỏi lồng dao. Quả nhiên, Linh Nhi đã hỏi từng người. Tài năng của cô ta, chỉ cần là đàn ông có thể đọc được suy nghĩ bên trong của hắn. Thông qua cuộc trao đổi vừa rồi, bây giờ cô ta về cơ bản có thể xác nhận Hung Đồ, Thiên Hạ không phải là tiên tri. Còn bạn, mặc dù trong đầu bạn toàn là phế liệu màu sắc, nhưng cũng cơ bản có thể loại trừ. Lời nói của Linh Nhi khiến Thiên Hạ có chút bất ngờ, bởi vì còn có một người bị lãng quên. Nhưng Linh Nhi chỉ lắc đầu. Tôi không thể nhìn thấu tên đầu hỏi đó. Lúc này Thiên Hạ cẩn thận nhìn về phía Hòa Thượng. Thiên phú Phật tâm không sợ tất cả hư vọng. Chắc là cô Linh Nhi, tài năng cũng đang trong tình yêu giả dối. Nghe được lời này Thiên Hạ nhíu mày. Hiện tại, trừ 5 người đàn ông và Linh Nhi, vậy nghi ngờ nhất là 2 người khác. Hắn quay đầu nhìn về phía người vừa rồi vội vàng chọn. Một cái tay cầm quạt liền hướng về phía Mật Đường qua. Ngay lập tức 2 người đánh nhau. Khi Thiên Hạ và Mật Đường đánh nhau, kẻ sát nhân nhìn giữa Hòa Thượng và Miểu Miểu, cuối cùng sợ hãi nhìn sự thật trên tay Miểu Miểu, chọn dao thẳng xông về phía Hòa Thượng. Nhìn thấy Hòa Thượng này cũng là bất đắc dĩ thở dài. Nếu đạo lý không có ý nghĩa, Đường Tăng cũng biết chút ít nắm đấm. Trong nháy mắt, 2 người cũng đánh nhau. Người nhìn 4 người đánh nhau có chút kinh hãi. Nếu như là chính mình đối với bọn họ, chắc chắn một chiêu sẽ bị hạ gục. Một chiến trường khác có vẻ yên tĩnh hơn. Chuối nhìn chằm chằm Nam Cung. Miểu Miểu muốn lên lại không dám lên. Sau khi tất cả mọi người có sự thật trong tay sau đó họ, anh ta chỉ vào chuông bên cạnh. Sao các người biết không phải là cô ta? Cô ta trông rất đẹp. Nếu thật là cô ta cuối cùng lại giết cũng không ngu. Lời này làm cho Miểu Miểu có chút không nói nên lời. Cô ta là một con rùa già xấu xí. Anh lại nghĩ cô ta đẹp.
Nếu tôi là đàn ông, tôi muốn ép cô ta. Lời nói của Miểu Miểu khiến bạn tỉnh ngộ. Tôi nói làm sao có người phụ nữ đẹp thì ra chỉ là ảo thuật đối với đàn ông. Nhưng lời này khiến Linh Nhi vô cùng tức giận. Tại sao cô có thể nói những lời ác độc như vậy? Miểu Miểu cầm chân lý của hắn chỉ vào Linh Nhi. Bởi vì tôi còn trẻ và xinh đẹp. Ba ra. Hai người phụ nữ lập tức đồng thời nổ súng. Miểu Miểu vì có giáp mềm chặn lại tấn công, Linh Nhi vì nổ súng trước đánh trúng Miểu Miểu, cho nên là trốn tránh một chút, nhưng bị trúng cánh tay. Thấy hai người cùng lúc ngã xuống đất, bạn chạy về phía Linh Nhi trước. Sau đó, đồng tử của cô ta hỏi cô ta biết ai là tiên tri không? Rồi tôi cảm thấy cổ mình lạnh buốt. Không sao đâu, chóng mặt là bình thường. Bên kia, Chuối Nam thấy Miểu Miểu mất thăng bằng, cũng không chút do dự cầm dao xông lên. Miểu Miểu không kịp trốn tránh, chỉ có thể dùng chân chặn một đao này. Sau đó, cô ta lăn lộn và bắn vào Chuối, nhưng tiếc là khẩu súng này lại trống rỗng. Sau đó hắn nhịn đau run rẩy hơi đứng dậy, nhưng lại phát hiện bạn đang sờ trên hiện tại không có Linh Nhi. Trở ngại lớn nhất của bạn cũng biến mất. Tình hình hiện tại vô cùng hỗn loạn, đánh nhau rồi bị thương, bởi vì quy tắc ảo của bạn. Lúc này trong mắt họ, trò chơi này không phải là một cuộc chiến đơn giản, không thể không giết cũng không thể giết toàn bộ, phải để lại một số người để đi đến kết cục, và kết cục này phải do chính họ kiểm soát. Nhà sư mạnh nhất lúc này trong lòng có kế hoạch của mình. Lát nữa, mấy người đầu tay đôi cũng phân ra thắng bại. Hiện tại trên sân chỉ còn lại 4 người. Giao Long cũng mất tích 4 cái. Và nhà tiên tri nằm trong số 4 người còn lại. Không khí ở hiện trường có chút tinh tế, không nghi ngờ gì. Hiện tại người phụ trách là nhà sư, hắn có lực lượng lớn nhất. Nhưng bây giờ hắn cũng không dám tùy tiện giết người nữa. Bạn sờ 2 của lựu đạn còn lại. Và khẩu súng không lộ ra. Cách giải quyết nhà sư là câu hỏi khó nhất tiếp theo của anh, hoặc là vấn đề của mọi người. Trong bế tắc, vẫn là hòa thượng phát biểu trước. Nam Cung Miểu Miểu, tôi nghĩ chúng ta cần nói chuyện. Theo ý kiến của anh cậu và anh chàng Chuối đều đã được chứng minh, người phụ nữ duy nhất trở thành đối tượng tình nghi lớn nhất. Nhưng Miểu Miểu cũng không phải là mềm yếu, trực tiếp nhắm sự thật vào nhà sư. Không phải còn có đồ đệ của ông nữa. Sao chúng tôi biết ông không phải là nhà sư? Đứng thẳng người, tự tin mỉm cười. Tôi nói tôi không phải là tôi. Không phải. Nam Cung Miểu Miểu lúc này đưa ánh mắt nhìn về phía bạn và Chuối. Các bạn có thấy không? Con lừa hói này thật độc đoán. Sao chúng ta không giết trước? Nếu anh ta là một nhà tiên tri, chỉ còn lại anh ta và bất kỳ ai trong số các bạn, hắn có thể đánh bại các ngươi, kéo vào lồng dao thật. Lời này dẫn đến hòa thượng cười ha hả. Nếu các ngươi có bản lĩnh, bạn có thể thử cả ba cùng nhau. Sự hung hăng của nhà sư khiến các bạn nhíu chặt lông mày. Tôi vẫn tin anh không phải là nhà tiên tri. Sao anh không hợp tác với tôi để giải quyết chuyện này chứ? Nếu không, anh ta đang giết Chuối. Trong góc nhìn của Vô Hương, anh ta tin tưởng bạn nhất. Hắn đã cho nổ tung cô một lần khi bắt đầu trò chơi. Sau đó lại nhận được tinh chất của Linh Nhi. Theo kế hoạch của hắn, nếu thật sự là anh, cô ta hoàn toàn nhắc nhở về bạn. Đây là bên kia Chuối Nam nói chuyện đại sư. Tôi nghĩ thiết trụ rất đáng ngờ. Màn trình diễn trước đây của anh ta, theo tôi thấy là cố ý giả điên giả ngốc. Điều này làm cho hòa thượng hứng thú. Mặc dù không biết tại sao hòa thượng lại tin tưởng người như vậy, biết nếu Nam Cung Miểu Miểu không phải, vậy người tiếp theo được giải quyết nhất định là chính mình. Thiết trụ, tôi hỏi anh một câu, xin vui lòng trả lời trung thực. Ngay lập tức trái tim của bạn được nâng lên. Chẳng lẽ trước đây có lỗ hổng ở đâu? Xin hỏi tài năng hoặc đạo cụ của bạn là gì? Có thể tham gia trò chơi này. Đây không phải lần đầu tiên chơi game. Sự thật khó khăn của võ thuật bậc thầy. Vậy anh có gì không phải là kẻ thù đó sao? Bạn không biết chính xác những gì Chuối tìm thấy. Cười trước và giơ của lựu đạn lên. Nụ cười trên khóe miệng của Chuối. Cậu nên nghĩ lại đi. Thật sự là cái này sao? Trầm ngâm một lát, cậu vẫn cầm lựu đạn. Tôi có một tài năng, gọi là buôn bán vũ khí. Mỗi lần vào game sẽ nhận được một số vũ khí ngẫu nhiên. Lần này giao cho tôi, đó là lựu đạn, là năm của lựu đạn. Lời nói của Chuối khiến nụ cười của bạn ngừng lại. Làm sao anh biết? Tôi cũng tự giới thiệu. Tài năng của ta tên là Thiên Nhãn, có thể xuyên qua tường, nhìn thấy toàn bộ cảnh bên trong biệt thự. Năm của lựu đạn của bạn, nó được tìm thấy trong một phòng ngủ phải không? Đừng phủ nhận, tôi xem bạn lật ra rồi. Đừng nói dối nữa. Bây giờ bạn giải thích tài năng của bạn là gì? Ví dụ, bạn có một tài năng có thể lừa dối Linh Nhi. Hành sáu điên rồ trước đây của bạn, tôi đã cảm thấy kỳ lạ. Đang muốn ngụy trang phải không? Bạn vẫn nhìn Chuối. Tôi nói rồi, người bán vũ khí. Nói xong lấy ra một khẩu súng lục từ thắt lưng. Bây giờ đến lúc bạn giải thích rồi. Vì bạn thấy tôi lôi lựu đạn ra khỏi phòng ngủ. Được rồi, có một số đạo cụ ở đây. Vậy bạn nhận được đạo cụ gì? Nhưng ngay lúc này, có một giọng nói bên tai bạn, nhà tiên tri. Bạn đã 6 phạm phương thức thông quan tạm thời thực tế. Chỉ cần một cái khác biến thành đao đạo long thật. Tất cả đều có thể thắng. Trò chơi kết thúc ngay lập tức. Nghe thấy âm thanh này, trái tim của bạn đã được nâng lên ngay lập tức. Lúc đầu bạn có một món đồ. Hướng dẫn của đạo cụ đó, bạn có thể gửi một lời nhắc hệ thống. Vì bạn có thể nhận được đạo cụ, vậy thì người khác cũng được. Nhưng trò chơi này bỗng nhiên xuất hiện một quy tắc, cũng không ngạc nhiên. Đương nhiên còn có một khả năng, ngay cả Chuối cũng có đạo cụ báo hiệu. Giọng nói vừa rồi, đó là Chuối thông qua đạo cụ mà tạo ra. Cả hai trường hợp đều có thể. Theo ý kiến của bạn, rất có thể đây là tin giả. Nhưng không có gì là tuyệt đối. Nếu tiếp tục theo tình hình hiện tại, người căn bản không có nhiều chắc chắn để lật đổ nhà sư đó. Vì vậy, đây cũng có thể là một lối thoát, cơ hội giết chóc. Bây giờ bạn có 3 lựa chọn sau đây. Chọn một lập trường và đi đến con dao thật. Luật chơi là thật. Hay lập tức nói ra tin tức giả mạo nghe được. 3. Giả vờ như không nghe thấy gì. Nếu bạn nói những tin tức sai lệch mà bạn nghe được, chắc chắn sẽ khiến nhà sư nghi ngờ, tăng cơ hội sống sót.
và cho chính mình, hoàn toàn không có giá trị và ý nghĩa gì. Nhưng nếu chờ đợi, chuối rất có thể gửi tin nhắn giả mạo cho anh ta. Nói đi, đến lúc đó bạn nên giải thích thế nào? Và có một điều đáng sợ hơn, nếu sử dụng đạo cụ giả mạo là nhà sư, nghĩ tới đây, bạn không tự giác run rẩy một chút. Bạn là nhà tiên tri, khả năng thứ nhất này thật sự không cực sao, nhưng đó là sự quyết định trong giây lát. Áp lực của hòa thượng quá lớn. Nếu để anh ta loại bỏ Nam Cung và chuối, cuối cùng chỉ còn lại bạn và nhà sư, làm cho bạn không có bất kỳ sự chắc chắn nào. Mặc dù hòa thượng sẽ không trực tiếp giết bạn, nhưng cũng sẽ đánh chết ngươi. Đây là nhân loại, khi đối mặt với áp lực lớn, đột nhiên có đường tắt, cho dù biết do có thể là cạm bẫy cũng sẽ xông vào một lần. Bạn bóp mạnh đạo cụ trong túi, sau đó mạnh mẽ chạy về phía con rồng, nhìn vào hình bóng của bạn, nụ cười chiến thắng. Phải, giọng nói bên tai bạn là do anh ta dùng đạo cụ phát ra. Những gì anh ta nói trước đó đều là sự thật. Trong phán đoán của anh ta, nhà tiên tri phải là bạn. Thật tiếc là suy đoán của nhà sư đã không biết làm thế nào để kết luận rằng bạn chắc chắn không phải. Điểm yếu không đáng sợ, điều đáng sợ là anh ta vẫn dựa vào tuyệt đối. Tình hình không thể kiểm soát. Nếu để cho nhà sư thực hiện kế hoạch của mình, Nam Cung Miểu Miểu biết sắp đến lượt mình rồi, cho nên hắn không thể để Nam Cung Miểu Miểu chết, làm cho nhà sư tin rằng bạn là một nhà tiên tri. Như vậy giải quyết xong, chỉ có một cách. Đó là để bạn phơi bày bản thân. Giả sử bạn là một nhà tiên tri, ông ấy bạn sẽ không cảm thấy áp lực của nhà sư. Chỉ cần có áp lực thì sẽ phạm sai lầm. Nhìn người kích động chạy vào đao long phía bên trái, sau đó lại nghi hoặc chán nản từ lồng dao đi ra. Trái tim của chuối rất phấn khích. Ha ha ha, tiểu tử nhà người nhanh như vậy. Ban đầu bạn vẫn còn chút lo lắng, nhưng sau khi nghe tiếng cười của chuối, tâm trạng lập tức thư giãn rất nhiều. Hãy chắc chắn rằng đó là đạo cụ được sử dụng bởi chuối. An toàn hơn nhiều. Nhìn thấy chuối cười điên cuồng như vậy, hòa thượng rất miểu miểu đều vẻ mặt nghi ngờ. Quên đi, nói về việc anh ta vừa sử dụng đạo cụ. Nghe xong hòa thượng lập tức nhìn về phía bạn. Tôi nghe thấy một âm thanh cơ học, nhưng nội dung và những gì chuối nói có sự khác biệt nhất định. Những gì tôi nghe được là ông được chọn làm nhà tiên tri. Vào bên trái hai đao long có thể lập tức thắng, kết thúc trò chơi. Tôi tưởng đây là âm thanh của trò chơi, không quan tâm nhiều như vậy. Vô Hương nhíu mày, nghe có vẻ hợp lý. Ngay lập tức chuối lập tức lớn tiếng cãi lại sư phụ. Gã đó chỉ đang ngụy biện. Nếu anh ta không phải là nhà tiên tri, làm sao có thể tin được những lời như vậy? Quy tắc nói rõ ràng rằng đao long thật có màu đỏ. Nếu anh ta không nhìn thấy màu đỏ, làm sao có thể tin được những lời như vậy? Khi nghe điều này, bạn suy nghĩ một lúc, sau đó dường như có chút hiểu ra. Tôi biết rồi, ngươi là sợ câu nói của hòa thượng giết Nam Cung trước lại giết ngươi, cho nên ngươi dùng đạo cụ này. Hãy để nhà sư giết tôi, sau đó phát hiện ta không phải là hòa thượng, nhất định là bằng cách này bạn sẽ an toàn. Cuối cùng hòa thượng cực mạng chửi với bạn trước mặt nhà sư, tranh luận điên cuồng. Khi hai người cãi nhau dữ dội, Nam Cung Miểu Miểu mở miệng. Tôi cũng nghe thấy một âm thanh cơ học, giống như những gì anh ta nghe nói thấy. Cho tôi biết đó là nhà tiên tri. Vào bên trái hai đao long. Điều này làm cho chuối và bạn bị sốc cùng một lúc. Nhưng của chuối ngay lập tức đưa ra một lời giải thích hợp lý. Phải là hắn. Hắn cũng tìm thấy. Nam Cung Miểu Miểu nghe thấy âm thanh là hắn cố ý làm giả. Bạn nghĩ tôi ngốc à? Nếu tôi cũng tìm thấy đạo cụ cho chức năng này, lão tử còn có thể bị ngươi lừa. Ba người. Tiếng ồn ào làm cho hòa thượng có chút khó chịu. Không có vấn đề gì, vẫn giống như tôi đã nói trước đây. Giải quyết Nam Cung trước. Sau khi giải quyết chuối, hòa thượng dùng sức đặt cây gậy than xuống đất. Hiện trường lập tức yên tĩnh lại. Chuối nhìn nhà sư như một người chậm phát triển. Nam Cung cũng là một mặt nghiêm túc nhìn chằm chằm hòa thượng. Nhưng trong khoảnh khắc này, bạn lập tức chĩa súng vào Nam Cung. Tốt nhất đừng nhúc nhích, hãy cất đi những gì trong tay bạn. Hòa thượng, cô gái này, tôi sẽ giao chuối cho bạn. Đối với nhà sư, bây giờ anh ta không cần biết ai là nhà tiên tri nữa. Hắn chỉ cần tìm một người ít có khả năng là nhà tiên tri nhất, sau đó giết tất cả những người khác. Đủ để vượt qua trò chơi này, vẫn là vấn đề đó. Người càng mạnh thì càng dễ bị định kiến trước. Bởi vì người mạnh mẽ, tôi không thích lật ngược kết luận của mình. Hòa thượng là người như vậy, anh ta mỉm cười với bạn, dấu hiệu bạn nhanh chóng giải quyết. Không cần vũ khí nóng chống lại người và Nam Cung. Rủi ro mà anh ta phải chấp nhận cũng thấp hơn một chút. Còn người đang giữ Nam Cung, một chút dựa vào hòa thượng, muốn xem có thể nhân cơ hội nhúng tay không. Đây là chuối. Hắn mắng nhiếc nhà sư, hắn không mắng cũng được. Hòa thượng còn có thể đợi bạn giải quyết Nam Cung rồi xem tình hình. Nhưng bị mắng hòa thượng liền không vui. Theo ý kiến của anh chuối ta, và Nam Cung phải có một người là tiên tri. Thiếu một người, đến lúc đó phần thưởng còn nhiều hơn một chút. Vì vậy, anh ta đã nhắm vào bạn, giết chuối. Khoảnh khắc nhà sư biến mất, bạn ngay lập tức lấy ra một quả lựu đạn, sau đó mang theo Nam Cung ở bên cạnh nhìn lén. Cuộc chiến giữa nhà sư và chuối. Đối với bạn, vấn đề lớn nhất là làm thế nào để giải quyết nhà sư. Nam Cung cũng cầm chân lý của hắn cùng ngươi đi. Trước khi bạn vào lồng dao, đúng là đã dùng đạo cụ để nói chuyện với Nam Cung Miểu Miểu, nhưng lời truyền lại không phải là điều khó tưởng tượng. Chuẩn bị giết hòa thượng, Nam Cung nghe thấy giọng nói này, phản ứng đầu tiên là biết là ai truyền. Giải quyết hòa thượng hoàn toàn phù hợp với lợi ích của Nam Cung. Đứng ở góc độ của hắn, bạn và chuối đã được xác minh bởi Linh Nhi. Vậy thì người bị nghi ngờ nhất là nhà sư. Hơn nữa hòa thượng còn có giải quyết nghi ngờ của mọi người. Thế là hai người cùng lúc lên. Khi hai người đánh nhau, đột nhiên một quả lựu đạn tách ra. Chuối khó xử lý thì bị loại bỏ trực tiếp. Nhà sư không bị thương nặng do sức mạnh của chính mình, nhưng cũng không dễ chịu. Nhưng vẫn chưa kết thúc. Ngay khi nhà sư muốn đứng dậy, Nam Cung đã nhắm vào hắn. Lần này tôi sẽ không bỏ lỡ nữa. Với một tràng pháo thật sự. Dù là nhà sư nhưng
cũng không thể đánh lại. Sau khi xác nhận hòa thượng chết không thể chết nữa, Nam Cung Miểu Miểu hoàn toàn buông bỏ đề phòng. Theo quy tắc của trò chơi, khi chỉ còn lại hai người cuối cùng, không thể giết nhau nữa. Nhưng khi anh ta quay lại, tôi thấy bạn chĩa súng vào não hắn. Hẹn gặp lại. Hẹn gặp lại. Chúc mừng, trò chơi kết thúc. Trò chơi tiếp theo. Đăng ký cư trú. Trước mắt bạn có một máy số. Người chơi, bạn cần nhập một số nguyên từ 0 đến 100. Sau mỗi vòng nhập sẽ tạo ra một con số may mắn. Số này dành cho tất cả người chơi, lấy 2 chia 3 giá trị trung bình. Cuối cùng, sự khác biệt giữa con số của bạn và con số may mắn này. Điểm số của bạn trong vòng này, điểm cao nhất sau 3 vòng đấu, cái cao nhất sẽ bị xóa. Và điểm thấp nhất sẽ nhận được thêm phần thưởng. Sau khi xem xong quy tắc, bạn lại nhíu mày. Đây là một môn thể thao nghệ thuật tương đối nổi tiếng, giống như tình thể tiền thoại lưỡng nan của tù nhân trong trò chơi thứ hai. Bản thân loại thể thao nghệ thuật này là không thể giải quyết được. Nếu tất cả mọi người chọn số 100, vậy giá trị trung bình là 100, giá trị may mắn là 67. Phân tích như vậy xem muốn tiếp cận giá trị này, vậy con số tốt nhất là 0 đến 67. Như thế này, vấn đề mới lại xuất hiện. Nếu mọi người chọn 67 thì sao? Vậy thì nó sẽ lại như thế này. Nếu như trong trò chơi này đều là người thông minh, trường hợp lý tưởng nhất là lấy 0. Nhưng nếu tất cả mọi người lấy 0, sẽ xuất hiện tất cả mọi người, tất cả đều là trường hợp song song. Nhưng chỉ cần ở giữa tất cả xuất hiện một tên ngốc, lấy đúng sai không. Ví dụ như 10 thì điền vào 0 sẽ thắng. Nhưng lại có vấn đề mới. Nếu ai đó lấy số không phải 0 không phải 1, vậy lựa chọn người chơi cũng có thể so sánh. Lấy 0 để giành chiến thắng lớn hơn. Vậy là lại có tình huống ngu ngốc. Chọn 1 là giải pháp tối ưu. Và khi dòng suy nghĩ này lan rộng, sau khi số người lấy 1 nhiều hơn 0 rất nhiều, cho dù không có tên ngốc này, cuối cùng cũng là người đi, không tính đến việc có kẻ ngốc. Trong trò chơi này, vở kịch sẽ trở thành một trò chơi giữa 0 và 1. Chọn 1 là vì lợi ích lớn hơn, chọn 0 là vì kẻ hố kia dám tự cho là thông minh. Nhưng tiếc là bạn vẫn phải thêm một chút khó khăn cho trò chơi. Hãy để những người càng thông minh chết càng nhanh. Bạn sử dụng tài năng bạn có được trong các vòng trước. Khi kiểm tra danh sách người chơi sắp tham gia trò chơi, sau đó sao chép khả năng thấu thị của một người chơi chính thức. Tài năng của người trong trò chơi này của thực là tuyệt phẩm. Trước tiên hãy nhìn vào số người khác nhập sau đó tự nhập. Sau khi sao chép, bạn phát hiện tài năng này không thể nhìn thấy toàn bộ vở trên màn hình, chỉ có thể chia sẻ một người chơi trong vòng nửa giờ. Khi bạn cảm thấy tiếc cho tài năng này, bạn ngạc nhiên khi thấy một người quen cũ, đó là tai thỏ suýt ngã trong trò chơi cuối cùng. Xem ra nữ nhân này lại muốn bắt đầu lừa người rồi. Tiếp theo đó, đã thêm một quy tắc giả cho trò chơi này. Đây là bạn đặc biệt nhắm vào. Quy tắc bổ sung, sau mỗi vòng điền số, điểm tích lũy một vòng của người giảm giá cao nhất và thấp nhất là 0. Nếu có người cao nhất và thấp nhất, sẽ chọn ngẫu nhiên một cái cao nhất và thấp nhất. Chẳng mấy chốc bạn đã đến một căn phòng, bên cạnh chính là tai thỏ đến người quen cũ. Ngay lập tức bạn lấy điện thoại di động mới mua ra. Bạn mua điện thoại mới rồi. Cái cũ đâu? Cái cũ bỏ đi rồi. Hắn cũng có chút khác biệt. Không ngờ lại gặp lại anh, nhưng anh ta không đặt bạn vào chuyện cuối cùng. Bạn cũng nhân cơ hội ở lại phòng cô ta thêm một chút. Đi ra ngoài với tài năng của cô ta chắc chắn là muốn hại người. Ở lại với cô ta thêm một chút sẽ cho người khác một loại tự khẳng định. Cũng trúng ảo giác. Thỏ cũng cảm thấy bạn đang trì hoãn thời gian. Cô ta cũng cảm nhận được, chỉ là phía sau cẩn thận hơn một chút là được rồi. Khi hai người tay trong tay bước vào phòng khách, người chơi một chút liền tiến lên. Thỏ dường như đã phát hiện ra mục tiêu đầu tiên của mình, trực tiếp nắm lấy tay hắn đi vào phòng. Rất nhanh âm thanh phát sóng truyền đến. Người được chọn 6 phạm quy tắc trực tiếp bị loại bỏ. Ban đầu 9 người một cái liền biến thành 8 người. 8 người còn lại. Rồi, có người bắt đầu phân tích bản chất của trò chơi này. Đơn giản thôi, trò chơi này là trò chơi tìm người thông minh. Và bởi vì sau khi bạn thêm quy tắc giả mạo, trái tim của những người này sẽ trở nên thú vị hơn. Một trò chơi tâm lý mạnh mẽ. Vậy thì cần biết rõ hơn tính cách của mỗi người. Bây giờ đến khi trò chơi bắt đầu vẫn còn chút thời gian, cũng tự nhiên trở thành người chơi lẫn nhau, cơ hội để hiểu. Vì vậy, các cầu thủ đã đi đến một loạt các cuộc trò chuyện. Còn bạn và Thanh Thảo lại chọn ở lại. Cô ta khinh thường những người đó, và bạn có kế hoạch của riêng mình. Những người đó được dẫn dắt bởi hai cô gái, chia thành hai hàng, được dẫn dắt bởi tai thỏ và chị tóc dài. Mặc dù tóc dài nhiều lần mời tham gia cùng họ, cuối cùng Thanh Thảo vẫn từ chối. Cô ta tin rằng với chỉ số thông minh của mình chắc chắn sẽ làm các vị khán giả hài lòng. Và bạn đã từng là một trò chơi vũ lực. Lý do lần đầu tiên chơi trí tuệ cũng bị từ chối. Nhìn vào hình dáng của họ, Thanh Thảo không thể không hỏi bạn. Họ không xem xét làm sao để sống sót trong trò chơi này. Nghe nói bạn cười khúc khích. Dường như không có nguy hiểm thường là nguy hiểm nhất. Nói xong liền bắt đầu nhắm mắt dưỡng thần lại. Lúc này bạn đã bí mật sử dụng khả năng thấu thị. Qua góc nhìn của người phụ nữ tóc dài, cô thấy thỏ đang nói chuyện với bao nhiêu người. Rõ ràng bây giờ và Đức Mã hẳn là bị hỏng rồi. Khi trò chơi sắp bắt đầu, mọi người lại tập trung ở sảnh. Khi thỏ đến với bạn, bạn lặng lẽ hỏi một câu thì sao? Hốt được mấy người chị gái. Chị đây mà đã ra tay thì bắt được hết. Khi đếm ngược còn vài phút, cô độc đứng lên,
Luật chơi này rất rõ ràng, không có gì là không hợp tác hay hợp tác. Mọi người lập tức đánh cược đi. Kiếp đạo ha ha cười, tôi sẽ nói rõ. Tôi chắc chắn là nhập 100. Phần còn lại của bạn tốt hơn nên suy nghĩ rõ ràng. Như vậy, nhập 100 để đánh cược vẫn là cách làm của Kiếp đạo rất kiêng kỵ kẻ trộm. Đầu tiên chiếm vị trí 100, nắm lấy cơ hội đầu tiên cao nhất. Những người khác nếu dám đến thì dựa vào vận may. 50% là ai dám đến. Những người khác cũng nói ra lựa chọn của mình. Thanh Thảo thì là ghét bỏ nhìn mọi người, không trả lời. Đến bên tai bạn thì thầm một câu gì đó. Mọi người đều biết, hầu hết những gì mọi người nói đều là giả. Đương nhiên cũng có chơi thật, như Kiết đạo, chính khí, tóc dài rõ ràng đã bắt đầu chơi cờ rồi. Bây giờ xem ai hèn nhát, chỉ cần đánh bại người khác, sau đó tự nhập giá trị tối đa và tối thiểu. Vậy theo quy tắc, điểm này là không. Làm thế nào để đảm bảo chỉ có một mình bạn nhập? Đó là nói rõ ràng với người khác. Tự nhập giá trị tối đa và tối thiểu. Bạn cũng nhập thì đánh cược mà. Dám cược không? Tỷ lệ tử vong ít nhất là 1/2. Đừng đánh cược, hãy nhập một số khác. Tỷ lệ tử vong 1/7. Nhìn trò vui này trước mặt bạn suýt nữa thì cười thành tiếng. Khi họ phát hiện, bạn rõ ràng đã nhập giá trị tối đa và tối thiểu. Nhưng điểm không phải là tạm thời. Họ chắc chắn sẽ không đặt câu hỏi về các quy tắc, chỉ ngạc nhiên thôi. Lại còn có người khác cùng nhau đánh cược. Đến lúc đó, cảnh này sẽ đẹp hơn. Ngay sau đó vòng đầu tiên của trò chơi chỉ số bắt đầu. Tóc dài và Đương Hạ đứng trước, nhìn nhau. Sau đó kiên quyết mỗi bên hướng đến một máy kỹ thuật số. Kiết đạo cũng vội vàng đứng dậy, nhưng rõ ràng là chậm hơn một bước. Bây giờ biết mỉm cười, sau đó không vội không chậm làm lại. Báo hiệu nhận được chị gái. Chị ơi, mời chị nghĩ lại là đánh cược với bạn hay là đánh cược với cô gái tóc dài. Và một bên tai thỏ lại là xảo quyệt cười một chút. Nếu bây giờ thắng, vậy thanh của chiến thắng hẳn là của mình. Bạn nhìn thấy nụ cười của thỏ, trong lòng biết ngay, vòng này là tai thỏ sắp bị giết. Cái này đặt súng tai thỏ rồi. Tóc dài nhanh chóng ra khỏi máy số. Bạn có thể biết rằng những gì cô ta nhập phải là không. Lúc này, hacker mỉm cười, bởi vì anh ta vừa tặng tài năng cho tóc dài. Hắn rõ ràng nhìn thấy số của tóc dài. Hắn lúc này vô cùng đắc ý. Trò chơi này đối với hắn, đó là bài kiểm tra sách mở. Vì vậy, anh ta bước đi với sự hướng tới máy kỹ thuật số. Khi đã sẵn sàng để nhập 100, bên tai chuyển đến một âm thanh, người chơi chạm vào. Tai thỏ sử dụng tài năng. Vì vậy, trong trò chơi chỉ được phép nhập số 99. Ngay lập tức sắc mặt hắn trở nên trắng bệch. Sau đó hắn đột nhiên nghĩ đến, có vẻ như bạn luôn đề phòng tai thỏ. Hắn lập tức cho mình một cái tát. Đột nhiên hắn phản ứng lại chính mình còn có cơ hội, bởi vì ngoài bản thân trúng tuyển còn có người khác. Nếu tính không tệ, bạn phải nhập 99, vậy Đức Mã cũng vậy, cộng với 100 của tai thỏ. Trò chơi này rất có thể bất thường là số nhỏ chết. Lạc lối không đáng sợ, điều đáng sợ là không đưa ra lựa chọn trong sự do dự. Hiện tại, đầu vào 99 của cuộc hẹn là máy kỹ thuật số. Nhìn thấy hiện tại đi ra tai thỏ mỉm cười với hắn, còn bạn thì lén liếc mắt nhìn tai thỏ. Con thỏ này vào mà không biết, theo quy tắc giả mạo mà bạn tự thêm vào. Nếu tai thỏ không ngốc, chắc chắn sẽ để bây giờ nhập 99. Còn bản thân tai thỏ chắc chắn là nhập 100. Vậy thì đã có thể xác nhận số của 3 người rồi. Nhìn đôi tai thỏ tự tin lại trở về bên cạnh mình, bạn nghiêng tai qua hỏi nhẹ nhàng, bạn nói cho tôi cô biết, độc, bạn có thành công không? Để đổi lại, hôm nay tôi đã cứu mạng. Lời này khiến tai thỏ bật cười. Lần trước tôi bị anh lừa, lần này liệu tôi còn tin anh không? Chị hỏi bạn lấy đâu ra tự tin. Nhìn thấy thái độ này của cô ta, bạn cũng không thèm để ý khi cô ta hoảng sợ. Ban đầu bạn muốn sử dụng khả năng thấu thị để nhìn thấu cô độc, nhưng sau khi nghĩ về tài năng khủng hoảng của cô ta, hắn không có chiêu chống tai thỏ, đơn giản là dùng trực tiếp cho Đức Mã. Nhưng sau đó, bên tai bạn nghe thấy một giọng nói lạnh lùng, tài năng sử dụng thất bại, không thể chia sẻ lời thề đến Đức Mã. Nhưng không sao, không sử dụng thành công là một loại thông tin. Nếu anh ta có thể tự vệ trước món quà bị đánh cắp của mình, vậy tài năng của tai thỏ tự nhiên cũng có thể phòng thủ được. Cho nên xem ra chỉ có một người trúng chiêu. Vì thời gian đếm vòng này sắp kết thúc, mọi người đã vào một máy số. Một số lý luận toán học mà Berlanger đã bỏ qua. Đầu óc Berlanger không tốt, không hiểu. Cho mọi người một công thức, mọi người tự tính. Đối với Thanh Thảo, câu hỏi trước mắt rất đơn giản. Có người nhập không? Có người nhập 100, những người còn lại nhập ngẫu nhiên. Dù sao, trung bình là 50. Đối với trung bình của 50, 2/3 là 33. Nhưng Thanh Thảo cũng biết, con số 33 này chắc chắn không ai ngờ tới. Nếu vậy đi ra hai cái cao nhất và thấp nhất. 5 người còn lại đều nhập 33. Vậy số tốt nhất để đưa vào công thức là 24. Kiết đạo bên này cũng nghĩ đến điểm này. Cuối cùng cô ta suy nghĩ thêm một bài, đã nhập 17. Cô độc bên này có nhiều thông tin hơn một chút. Ngay khi anh ta chuẩn bị nhập, đột nhiên nhận được tài năng nhắc nhở. Ngay lập tức hắn dừng lại. Hắn có thể xác định hai người kia trúng chiêu tai thỏ, giá trị của một nửa số người như hắn vậy. Cũng có thể suy đoán được. Đối với anh ta, Thanh Thảo trông thật ngốc nghếch. Chắc là anh ta chỉ có thể nghĩ đến 2 đến 3 cái. Nếu bị chặn và bạn không ngu ngốc, chắc là sẽ suy đoán thêm một lần bằng nữa. Cách này, anh ta biết số lượng của tất cả mọi người. Vì vậy, anh ta đã nhập 34. Sau khi nhập xong, anh ta không thể không thở dài. Chị Thanh Thảo thật là người ngốc có phúc ngu ngốc. Chỉ thua một chút, Đức Mã bên này ngay từ đầu đã nhận được thiên phú nhắc nhở. Thế là hắn trực tiếp dùng thiên phú xóa đi. Hắn có thể xác định đại đa số giá trị của một nửa số người. Nhưng anh ta nhìn thấy
Có vẻ Thanh Thảo trông ngu ngốc, điều duy nhất anh ta không chắc chắn là sự cô độc. Đức Mã nhắm mắt lại và đứng trong viễn cảnh cô độc. Hắn không biết tài năng của mình, chắc hẳn là nghĩ mình cũng là 99. Vậy thì theo quan điểm của anh ta thì phải như vậy. Cho nên cô độc nên nhập là 32. Sao chổi Đức Mã mỉm cười nhập 26. Trong lòng thầm nghĩ tên ngốc kia bây giờ sẽ không may mắn. Và thông tin cơ bản của bạn cũng tương tự. Dưới tài năng tai thỏ, hắn nhất định sẽ để người trúng tuyển nhập 99. Và anh ta chắc chắn sẽ nhập 100. Không hiểu. Một lần nữa cho mọi người xem quy tắc hư cấu được thêm vào. Và cô gái Thanh Thảo ngốc nghếch đó, lúc đầu thì thầm vào tai bạn 2 lần. Lúc đó cô ta nói là con số 33. Vì vậy, về cơ bản bạn có thể chắc chắn rằng cô ta sau đó là trò chơi đầu tiên của cô gái. Cô ta thua rồi, cho nên hắn chắc chắn sẽ không đi đánh cược với người Vậy lựa chọn của cô ta là 17. Hiện tại trong quan điểm của bạn, khó tính nhất là cô độc và Đức Mã. Đức Mã, anh biết là anh ta không trúng. Giả sử cô độc cũng không, vậy lựa chọn của anh ta phải là 32. Và Đức Mã có rất nhiều lựa chọn, nhưng có lẽ anh ta là 24 hoặc 26. Khoảng cách giữa hai con số không lớn. Mang vào tính toán, bạn nên nhập 27. Vòng đầu tiên của trò chơi sẽ sớm kết. Trên mặt mọi người đều rất bình tĩnh. Vòng 1 kết thúc, giá trị may mắn của vòng này là 27. Rồi 25. Một giọng nói vang lên trong đầu anh. Điểm tích lũy hiện tại không 25. Nghe được tin này chỉ là hơi nhíu mày. Kết quả có chút sai lệch so với suy luận của mình, nhưng tình hình cụ thể hẳn là đều không tệ. Có thể một số bảo bối không hiểu. Ở đây cho mọi người xem mã điểm vòng đầu tiên. Sau vòng 1, có người vui, có người buồn. Lúc này nội tâm con thỏ đang cực kỳ run rẩy. Cô ta nghĩ không hiểu mình vòng này nhập 100, nhưng điểm không phải là không, có nghĩa là một người khác đã nhập 100, sau đó tự đánh cực thua. Như thế này, bản thân và một người khác cộng lại là 200. Nhưng theo kết quả cuối cùng của vòng này thì đẩy lùi. Tổng số tiền mọi người nhập vào là 327. Tài năng của mình can thiệp vào 2 người. Nếu cả hai đều có hiệu lực, vậy tổng điểm hẳn là nhiều hơn. Nếu một người có hiệu lực 3 người, tổng số 299. Vậy tổng số mà 5 người còn lại nhập vào chỉ là 28. Lời giải thích duy nhất là quyền năng thiên phú của mình mất hiệu lực. Vậy cái còn lại nhập 100 rất có thể là hiện tại. Như vậy điểm số hiện tại của anh ta hẳn là đứng đầu. Thế là anh ta bắt đầu thay đổi chiến lược. Thủ đoạn thông thường tự mình sẽ chết. Bạn phải ghi được một lần không điểm. Tai thỏ lập tức đứng ra, chị gái tóc dài. Lần này tôi sẽ đánh cược với chị. Lựa chọn của tai thỏ không chỉ gây sốc cho tóc dài, còn ngạc nhiên hiện tại, trong khi Đường Hạ vốn là bản thân không được cứu, nhưng hành động của tai thỏ khiến anh nhìn thấy hy vọng sống. Bạn phải có hứng thú xem màn trình diễn của họ, hoàn toàn có thể phân tích được suy nghĩ của hai người này. Tai thỏ và tóc dài cãi nhau quá vinh dự, trực tiếp bỏ qua. Nhanh chóng đến vòng thứ 2 của trò chơi. Trò chơi bắt đầu, tai thỏ lập tức lao vào máy kỹ thuật số, sau đó kiên quyết nhấn chuông. Sự quyết đoán của tai thỏ khiến cô gái tóc dài không, cô ta chỉ cố gắng, không phải thật sự muốn đánh cược. Hiện tại vẫn nhấn 99, nhưng trong mắt người khác, bây giờ nên nhấn là 100. Như vậy, tình hình hiện nay đã rõ ràng, lần này không còn lựa chọn nào khác. Lựa chọn đầu tiên của mọi người phải là người thận trọng trong thời gian. Tất cả mọi người chọn 17, cẩn thận hơn là 18. Khuyến khích người thông minh kiểm tra nhiều hơn thông qua đầu vào 16. Giảm tổng điểm để giảm mức trung bình. Giá trị cuối cùng của vòng này như sau. Bạn đến gần tai thỏ, lại thì thầm một lát bạn trả lời tôi. Một câu hỏi, tôi sẽ cứu, nếu không người sẽ chết. Tai thỏ quên tới đây. Lần này cô ta cuối cùng cũng tin lời của ngươi. Bạn cười ngay từ đầu. Tôi biết cô phải thông minh. Sắp kết thúc vòng 2 rồi, giá trị may mắn của vòng này là 16,92. Tình hình điểm hiện tại như sau. Cùng nhau vẫy tay chào thỏ con, muốn sống sao? Nói chuyện riêng với tôi trong phòng. Sau khi vào nhà, biểu cảm của thỏ hơi đờ đẫn. Từ quan điểm của cô ta, tiếp theo vòng đầu tiên cùng mình thắng một mình ghi được không? Vòng 2 người tiếp theo 100 điểm vẫn là không. Sau 2 vòng đấu, mình chắc chắn là số 1 bị sai. Năm 592, một câu nói khiến cô ta dấy lên. Nhưng khi hỏi bạn, nhưng bạn tránh không nói. Sau đó nhìn cô ta, tôi đang rất tức giận. Bên kia lúc này sắp phát điên rồi. Trong quan điểm của người khác, chắc anh ta đã nhập 100. Tuy nhiên, điểm số cuối cùng của anh ta không phải là có nghĩa là ai đó đã nhập 100. Sau đó 6 người khác nhập tổng số vào 4. Thế là anh ta bắt đầu phát điên. Đặc biệt này còn có người đến cướp 100 với tôi. Các người đều muốn chết sao? Mọi người tụ tập, không biết anh ta đang nói gì. Trong mắt những người khác, điểm số cuối cùng này chênh lệch lớn không chênh lệch hoàn toàn làm theo những gì đã nói. Làm sao anh ta có thể không nhận được không điểm? Đức Mã và cô độc hỏi một mình hiện tại. Theo những gì hiện tại nói, vì tài năng tai thỏ, anh ta nhập 99, theo lý thuyết cũng là cao nhất, nhưng điểm vẫn không phải là không. Lời này làm cho hai người lông mày đều nhíu lên. Họ không thể phán đoán lời này là thật hay giả. Bên kia, cô độc và Thỏ Nhi cũng từ trong phòng đi ra. Bạn và tai thỏ đều có được những gì bạn muốn. Nhìn vào khoảnh khắc điên rồ, trong lòng tai thỏ cũng sinh ra do dự, nhưng trên quy tắc viết rất rõ ràng. Đặt câu hỏi về các quy tắc chưa từng gặp trước đây. Khi vòng cuối cùng bắt đầu, bỗng nhiên nghĩ ra cái gì đó bắt đầu cười ha hả. Số cao nhất và thấp nhất là không. Lão tử vòng cuối cùng không nhập. Lão tử muốn xem, cái này không nhập số mặc định điểm 100. Không phải cũng là giả. Khi trò chơi bắt đầu, tai thỏ là người đầu tiên nhập. Nhưng lần này cô ta không đánh cược nữa, mà là nhập giá trị mà bạn nói với cô ta. Sau đó Thanh Thảo cũng theo vào chơi. Hiện tại vẫn đang phát điên. Những người còn lại đều không dám xác định thật giả. Nhưng áp lực tâm lý ít đi rất nhiều. Nếu đúng như lời nói lúc này, vậy bất kể cục này nhập như thế nào bây giờ, cô ta đều là thủ lĩnh bảng xếp hạng. Rất nhanh mọi người liên tục thua hết giá trị. Chỉ có hiện tại là thật. Quyết định là một làn sóng không có thu nhập mặc định là quy tắc điểm 100 có đúng không?
Khi con thỏ đi ra, đột nhiên hiểu ra cái gì lại bị bạn lừa, cho nên tôi không thể chết được. Ngươi cứ nói ngươi còn sống hay chết đi. Tôi không thể chết. Hãy lợi dụng tôi. Bạn cười xấu tính. Làm sao bạn biết điểm số hiện tại không phải là của tôi? Con thỏ sửng sốt, ý bạn là gì? Chẳng bao lâu nữa, vòng thứ 3 của trò giá trị may mắn của trò chơi này là 9 nơi. Nghe được lời này mọi người đều sửng sốt một chút, nhưng họ không kịp nói thêm. Âm thanh cơ học lại vang lên. Trò chơi kết thúc. Điểm hiện tại: Thiết trụ 0,4 một điểm, Đức Mã 10 ấy 09 điểm, Trăm Năm Cô Độc 14 nữa, 75 điểm, Thanh Thảo 15, Kết Đạo 19,09 điểm, Tóc Dài 35,25 điểm, Tai Thỏ 95,59 điểm, hiện tại có chính khí 253,83 điểm, cao nhất có nghĩa là đương hạ có chính khí 253,83 Hệ thống vừa đọc điểm của bạn điểm, làm cho mọi người sửng sốt. Và bây giờ tôi đang nói chuyện với chính mình. Luật lệ là thật, quy tắc là có thật. Một tia sáng trắng lóe lên, bạn lại đến giao diện thanh toán. Sau đó giọng nói quen thuộc vang lên, thể hiện trò chơi. Cướp biển chia tiền vàng. Trước mắt bạn có 100 đồng tiền vàng. Sẽ thay phiên nhau làm đội trưởng để đưa ra đề nghị phân phối. Và tất cả người chơi có thể thảo luận về tính hợp lý của phương án và bỏ phiếu xem có đồng ý với kế hoạch phân phối này hay không. Nếu không có sự đồng ý của hơn một nửa số người chơi, kế hoạch phân phối không được thông qua. Cái chết của đội trưởng, người chơi tiếp theo sẽ tiếp tục làm đội trưởng, đề xuất phương án phân phối. Nếu hơn một nửa số người chơi đồng ý, trò chơi kết thúc. Số người chơi sống sót lớn hơn một. Người sở hữu ít tiền vàng nhất sẽ chết, người ít nhất sẽ chết cùng nhau. Người sống sót có thể đánh giá phần thưởng. Người nắm giữ đồng tiền vàng cao nhất sẽ nhận được nhiều phần thưởng hơn. Sau khi xem xong quy tắc, bạn hơi nhíu mày. Cướp biển chia tiền, trò chơi này vốn dĩ không quá phức tạp, chỉ cần đẩy lùi từ vị trí cuối cùng. Phân tích lựa chọn của mỗi người chơi để tìm ra ai có thể chiến đấu, nhưng ai nên từ bỏ. Có thể nói, miễn là không có sự can thiệp từ bên ngoài. Trong khoảnh khắc số C đến G của thuyền trưởng được đã xác định sinh tử rồi. Ví dụ, trò chơi chỉ có 3 người chơi, vậy số 3 phải chết. Số 1 đầu tiên, bởi vì bất kể quy tắc số 1 đề xuất là gì, chỉ cần đảm bảo số 2 không chết, số 2 chắc chắn đồng ý. Số phiếu cuối cùng phải là 2, 1. Nếu trò chơi có 4 người chơi thì thú vị thật, bởi vì người chết là số 2 và cái đầu tiên là số 3. Bởi vì số 1 để giành được 3 phiếu bầu, phải tặng số 1 cho số 3. Nghĩ đến đây, bạn không nghĩ nữa, bởi vì trò chơi này cũng sẽ bị ảnh hưởng bởi tài năng của người chơi. Điều này sẽ tạo ra rất nhiều sự không chắc chắn. Người chơi chắc chắn sẽ tự cứu mình để có thêm lợi ích. Bằng cách này, đồng tiền của người chơi cũng sẽ giữ như thường lệ. Trước tiên bạn dùng tài năng để kiểm tra thông tin của người chơi. Trong số 7 người còn lại, chỉ có một người chơi tên là Kiếm Thần, có tài năng cấp cao. Bạn ngay lập tức chọn kiểm tra chi tiết của anh ta. Thông tin kiếm tinh đế và tài năng bảo vệ chống lại tác động tiêu cực của tài năng của người chơi khác. Nếu tài năng phòng thủ là con người, đối với người dùng tài năng, thử một lần cùng một hiệu ứng tài năng. Bạn hơi ngạc nhiên vì tài năng này, sau đó liếc nhìn Thu Phong. Tôn trọng người già không thích hấp dẫn, nhưng so với tuổi tác người chơi nhỏ sử dụng, mỗi lần bạn từ chối người chơi khác, những người chơi khác không thể từ chối lần sau của bạn. Suy nghĩ một chút, bạn vẫn sao chết rồi. Sau đó thêm một quy tắc giả vào trò chơi. Thời gian bỏ phiếu, đội trưởng mỗi vòng có 2 phiếu bầu. Nhìn quy tắc giả mạo này, bạn hài lòng gật đầu. Chẳng mấy chốc bạn đã đến một căn phòng. Sinh ra với bạn là một ông già, và anh ta là người tôn trọng người già, không người sở hữu tài năng. Và ông già này sẽ gài bẫy bạn ngay khi ông ta lên đây. Mỗi lần từ chối người chơi khác, người chơi thành công thì không được từ chối yêu cầu tiếp theo của ông ấy. Nhưng may là bạn có phòng thủ trong khi nói chuyện với ông ta, trong khi tính toán làm thế nào để xử lý rồi ông bạn ta. Vào phòng khách để gặp những người khác. Nhưng vừa vào phòng khách thì lập tức sững sờ, bởi vì bạn phát hiện ra tài năng của bạn đã mất. Quy tắc hư cấu vừa thêm vào đã không được thông qua. Ngay lập tức sắc mặt của bạn trở nên hơi u ám. Hành động này của bạn bị một người đàn ông phát hiện. Khi bạn đang ngốc, chủ vỗ vai đừng sợ, ta sẽ cứu cháu. Bạn đột nhiên liếc nhìn ông ta. Lúc này 6 người còn lại cũng đều đến phòng khách. Mọi người bây giờ nhìn nhau cảnh giác, sau đó lại trở nên nhiệt tình, bắt đầu nói chuyện với nhau. Tuy nhiên, sức mạnh của một cảnh tượng có vẻ hài hòa thực sự ẩn chứa ý định. Con người là một thứ rất sáng tạo. Mọi người đều sử dụng tài năng của mình vì lợi ích. Lợi ích liên kết này thực ra là một lần không thấy máu giao chiến, kết hợp hành động của họ và cái tên tài năng mà tôi đã thấy trước đó. Về cơ bản bạn có thể xác nhận một số chi tiết về tài năng của mỗi người. Thu Phong là để người khác đưa ra yêu cầu rồi mới từ chối. Bây giờ về cơ bản mọi người đều trúng chiêu. Kiếm Thần là thiên phú phòng ngự, hắn như vậy tùy tiện vào áo choàng để người khác sử dụng tài năng của họ. Muội muội là liên quan đến âm thanh. Đinh Linh xem tên tài năng của cô ta là có thể đoán được. Phàm Mộng thiên phú thật giả, chắc là cũng đã khiến hầu hết mọi người trúng chiêu rồi. Tài năng của An Sinh cuối cùng, từ lúc bắt đầu trò chơi đến bây giờ đều không nói, chắc là tài năng phòng thủ. Về phần con thương lang thì không phân tích được. Bạn mỉm cười. Tiếp theo, xem số C đến G của đội trưởng được chỉ định là như thế nào. Trò chơi sẽ sớm bắt đầu. Mọi người đến sảnh. Đếm ngược kết thúc 1 phút 1 giây. Bạn đã ghi lại phân tích trước đó trong đầu. 8 người chia 100 đồng tiền vàng. Ít nhất, đội trưởng sẽ cần hơn một nửa số phiếu bầu. Nếu ai cũng thông minh,
và không có sự can thiệp của thiên phú, đội trưởng số 1 có thể xác định sống chết, bởi vì đội trưởng số 1 có thể phân tích lựa chọn của mọi người, đưa ra điều kiện mà người khác không thể từ chối. Quá trình phân tích rất đơn giản. Đội trưởng số 8 bắt đầu đánh các phân tích clip ở đây quá thường xuyên. Vì ánh sáng của mọi người. Mẹ ơi, tôi trực tiếp phát nội dung phân tích cho mọi người. Các bạn bầu bối có đầu óc tốt có thể tạm dừng xe một chút. Tất nhiên, trên đây chỉ là kết quả khi không có tài năng. Nếu có sự can thiệp của thiên phú, tình hình sẽ phức tạp hơn. Đếm ngược sẽ sớm kết thúc. Giọng nói lạnh lẽo lại vang lên. Trò chơi bắt đầu. Số xe đèn di của thuyền trưởng như sau. Số 1 Thương Lang, số 2 Điểm Yếu, số 3 Thu Phong, số 4 Giới Thần, số 5 Hào Đinh, 6 Thiết Trụ, số 7 Phán Mộng, số 8 An Sinh hiện tại đội trưởng Thương Lang. Có 30 phút để thực hiện phân phối tiền vàng. Bạn có thể nói to rằng việc phân phối tiền vàng đã hoàn thành. Sắp kết thúc phân phối năng lượng. Lời này vừa ra hiện trường nhất thời im lặng. Thương Lang thì cười rất đắc ý. Bây giờ anh ta có sáng kiến tuyệt đối. Hắn mặc dù không biết lá bài của người khác, tài năng cũng không thích hợp cho trò chơi trí tuệ, nhưng hắn cũng không phải kẻ ngốc. Nếu hoàn toàn không xem xét tài năng, lúc này anh ta nên lấy ra 4 đồng vàng, đưa riêng cho số 3, số 5, số 7, số 8. Nhưng mọi thứ chắc chắn sẽ không đơn giản như vậy. Thương Lang rất tự tin, trước đây hắn không làm gì cả. Hắn tin chắc mình sẽ không bị ảnh hưởng bởi tài năng của bất kỳ ai. Nhớ lại biểu cảm trước đây của bạn, anh ta nở một nụ cười trên môi, chỉ thấy nhận được 6 đồng tiền vàng, đặt một cái trước mặt 6 người. Cuối cùng đặt 1 đồng tiền vàng vào tay mình. Đương nhiên có một người trước mặt không có tiền vàng. Đó chính là trò chơi này đều là lão luyện. Tại sao phải tranh cãi? Không bằng một người 1 đồng tiền vàng, còn 93 đồng vàng còn lại thì không được chia. Ý tứ của Thương Lang mọi người đều nghe hiểu rồi. Vì vậy, ngoại trừ bạn, không ai khác sẽ có bất kỳ rủi ro nào. Mọi người đều mỉm cười không nói nhiều. Dù sao phương án này chỉ có bạn chịu thiệt. Bạn rất phấn khích, một nỗi sợ hãi lan rộng khắp cơ thể, mồ hôi bốc lên từ trán. Tài năng mất hiệu lực từ ngày đầu tiên, lại đến Thương Lang không có lý do gì chỉ để cho mình chết. Tất cả đều cho thấy bên trong có người đang nhắm vào mình. Vì vậy, bạn nhìn thẳng vào anh ta. Sao lại là tôi? Thương Lang khinh thường khai ngộ thiên đường địa ngục. Bạn không có quyền lựa chọn, chỉ có là số phận được chọn. Những suy nghĩ nhỏ nhặt của bạn tôi đã nhìn thấu từ lâu rồi. Mặc dù phương án này không thể tối đa hóa lợi ích, nhưng nó sẽ kết thúc trò chơi sớm hơn, giảm rủi ro cho tất cả mọi người. Mọi người đều mỉm cười với phương án này. Không nói nhiều, ngay lập tức một nỗi sợ hãi lan rộng khắp cơ thể bạn. Không hiểu tại sao số 1 lại nhắm vào chính mình, hay là anh ta có thêm nhiệm vụ trong trò chơi này. Bạn lập tức đứng dậy nhìn thẳng vào anh ta. Bạn vội quá, có nhiệm vụ ẩn giấu nào không? Lời này hỏi Thương Lang vội vàng. Nhìn thấy vẻ mặt của anh ta, bạn bình tĩnh lại ngay lập tức hiểu được nguyên nhân hắn lại để mình chết. Hóa ra là trước khi bạn nhìn thấy quy tắc trên tường, biểu hiện của thời làm cho Thương Lang nhầm tưởng rằng bạn chỉ là một người mới. Sau khi nhớ lại nguyên nhân và hậu quả, bạn ngay lập nhìn thấy bạn không còn cảm giác căng thẳng như trước. Lang có bận hơn không? Hắn không hiểu tại sao bạn lại dễ dàng đối mặt với cái chết như vậy. Anh không quan trọng. Kế hoạch của anh quá lý tưởng. Anh đã hỏi người khác xem họ có đồng ý không? Nghe nói Thương Lang lập tức cười ha ha. Trong trò chơi này, có thể sống sót đã là lớn rồi. Tại sao phải mạo hiểm để tìm kiếm thêm? Bạn mỉm cười khinh miệt với anh ta. Phải, trong trò chơi này, hầu hết có thể sống sót đã là tính mạng, không có cơ hội để chiến đấu nhiều hơn. Nhưng nếu có cơ hội tranh giành nhiều thời gian hơn, làm sao có thể buông tha? Tài năng của cậu có thể không phù hợp với trò chơi trí tuệ, nhưng những người khác cũng thế sao? Nói xong bạn liền nhắm mắt lại không để ý tới hắn. Những người hoạt động trước đây, làm sao có thể thắng mà không thấy máu? Cục này thấy Thương Lang này cũng không muốn nói nhiều với bạn. Hắn vẫn tin rằng mình không rơi vào bẫy của người khác. Khi anh ta cố gắng thuyết phục những người khác, có một giọng nói bên tai anh ta. Thu Phong sử dụng tài năng và lấy 93 đồng tiền vàng trên bàn và đồng tiền vàng trước mặt thần kiếm muội muội, đặt nó trước mũi súng. Nếu không anh sẽ bị trừng phạt bằng cái chết. Khoảnh khắc mặt Thương Lang, hắn hoàn toàn không hiểu bản thân trúng chiêu khi nào, nhưng vì đã nhận được gợi ý rồi, hắn cũng không dám từ chối. Run rẩy đặt 95 đồng tiền vàng trước mặt Thu Phong. Nhìn 96 đồng tiền vàng trước mặt mình, trên mặt Thu Phong lại tối đi vài phần. Nếu trò chơi này kết thúc trước, đây là lựa chọn duy nhất hắn có thể chấp nhận. Sống 5 chết 3 và tự mình là người đầu tiên. Sau đó hắn nhìn kỹ năng có đồng tiền vàng trong tay. Cho dù các người có thủ đoạn khác, nhưng có thể sống sót, và chỉ có 5 người sống sót. Phải không? Nói xong cũng giống bạn nhắm mắt không nói nữa. Thật ra hắn cũng không hy vọng lần này có thể thông qua. Tất nhiên, thông qua tự nhiên là sao đâu. Mà lúc này Thương Lang đã đổ mồ hôi. Với nỗi sợ hãi lớn, anh ta đưa tay ra run rẩy, đặt 96 đồng trước mặt Thu Phong. Tất cả chuyển đến trước mặt những Phàm Mộng. Bây giờ anh ta đã có chút muốn khóc. Sự thận trọng trước đây của anh ta tất cả đều đặt trên người chơi nữ. Lúc này hắn dường như đã nhìn thấy kết cục của mình. Hiện tại đã có 4 người không còn đồng tiền vàng. Nói cách khác, cùng một phiếu bầu của anh ta tối đa cũng chỉ có 4 Trong phiếu. Khi anh ta đang vội, bỗng nhiên linh quang lóe lên. Hắn vừa lấy đồng vàng của Thu Phong, không bị trừng phạt. Theo kinh nghiệm trước đây của anh ta, những tài năng này đều có thời hạn. Với tâm trạng khó chịu, hắn cầm lấy 97 đồng tiền vàng của Phàm Mộng, sau đó nhắm mắt lại. Sau khi mặc, Thương Lang ngạc nhiên mở mắt, có chút đắc ý nhìn về phía Thu Phong cùng Phàm Mộng, sau đó đặt 97 đồng tiền vàng đã phân phối lại một lần. Lần này là ngoại trừ Thu Phong và Phàm Mộng, những người còn lại mỗi người một cái. Theo ý kiến của anh những người còn lại đang thấy, sau tài năng kỳ lạ của Thu Phong và Phàm Mộng, 5 người còn lại ít nhiều sẽ cảm thấy cô độc. Vì vậy,
sẵn sàng chạy trốn lần này để tránh những đêm dài lắm mộng. Anh ta lập tức hét lên không trung rằng đồng tiền vàng đã được phân phối xong. Bạn đánh xong đồng tiền vàng trong tay chủ nhân. Làm thế nào bạn chắc chắn chúng tôi sẽ hài lòng? Công thức này là 6 người chia tổng cộng 200 đồng đổi. Có thể quá ít không? Chẳng lẽ bạn không nhìn thấy phàm mộng và tài năng của những thứ này? Tài năng mạnh mẽ như vậy, ngươi không sợ sao? Bạn không thèm để ý đến anh ta nữa. Chắc hắn lần này nhất định là ở. Rồi bắt đầu suy nghĩ, làm thế nào để đối phó với sự phân phối. Số xe đến di của bạn là số 6. Số 7 là phàm mộng. Số 8 là an sinh. Thật kỳ lạ. Và số xe đến di của cô ta vừa vặn là số 8. Không cần nói chuyện, phàm mộng tuyệt đối sẽ sợ hãi an sinh đến chính mình. Chỉ cần đảm bảo phàm mộng không chết, hắn tuyệt đối không chờ. Cho nên chỉ cần đến ngày mùng 6 tự làm đội trưởng, phàm mộng chắc chắn không thể giành được vị trí đầu tiên. Ở đây bỏ qua nội dung dàn dựng bên trong 10.000 chữ. Sắp đến lúc bỏ phiếu rồi. Mọi người đều mang theo suy nghĩ của mình vào nút bỏ phiếu. 2 phút nữa, mọi người ra khỏi máy bỏ phiếu. Kết thúc bỏ phiếu, 2 phiếu đồng ý, 6 phiếu từ chối phân phối. Đội trưởng Thương Lang bị đào thải. Tiếp theo là Nhuyễn Mội bắt đầu phân phối. Nhuyễn Mội nhất sẽ hét lên. Khác với Thương Lang, cô ta không vội vàng phân bổ kinh nghiệm mà là nói chuyện với những người khác. Kế hoạch tiền thưởng cuối cùng, có 2 người đồng ý. Ngoại trừ Thương Lang đã chết, còn có một người đồng ý. Kiếm thần thiết trụ là một trong 2 người các ngươi phải không? Mọi người khác đều biết những gì Nhuyễn Mội nói có nghĩa là gì. Rất đơn giản. Không ai tỏ ra có tài năng. Vì vậy, coi đó là điều hiển nhiên. Kiếm thần và một người trong các ngươi chỉ muốn bảo vệ. An sinh kỳ lạ, làm cho những người khác nghĩ rằng anh ta có phương tiện để cứu Kiếm thần mình. Và bạn đồng thời mỉm cười nhìn em gái, không nói gì. Trong lông thân kiến, là phiếu đó tự nhiên là do bạn. Điều này cũng có nghĩa là bạn không có bất kỳ tài năng nào. Và trong trái tim của bạn, vậy thì có thể rất chắc chắn phiếu bầu đó là của An sinh. Điều này cho thấy tài năng của An sinh chỉ có thể phòng thủ thụ động. Nhìn thấy ngươi và Kiếm thần không trả lời, Nhuyễn Mội tiếp tục phân tích đến chị số 8. Chị đã không nói gì cho đến bây giờ, có vẻ như đó là một thủ thuật tuyệt vời. Vì vậy, anh trai số 7, mặc dù anh có dám đến lượt mình chia tiền không? Vậy nếu anh trai số 6 đến, anh làm đội trưởng. Có vẻ như anh chỉ cần đưa cho số 7 1 đồng vàng, anh có thể nhận được số 1. Cậu bĩu môi. Nếu An sinh có thể khống chế phồn hoa, hay tôi bỏ phiếu trống, nó quá nguy hiểm. Nhuyễn Mội gật đầu khen ngợi. Thật tốt khi anh nghĩ thế. Nếu vậy, bạn nên lo lắng hơn về số 5. Nếu số 5 chọn và phồn hoa mỗi người 1 đồng tiền vàng, sau đó chia tổng cộng 200 đổi tiền để cô và An sinh chết. Cô nghĩ cô có thể làm gì? Bất đắc dĩ một bộ không có cách nào, không có cách nào. Nếu đến ngày mồng 7 tôi không giành được vị trí đầu tiên, chắc chắn không bằng chia phần thưởng với số 5. Số 5 và số 7 đều có thể chọn kiểm soát tôi. Tôi phải bỏ cùng 1 phiếu. Vì vậy, 3 phiếu cuối cùng đồng ý rằng Nhuyễn Mội rất hài lòng với sự hợp tác. Sau đó nhìn về phía phòng tập thể dục anh trai số 4. Tôi sẽ bỏ qua cho anh không có tài năng gì cả. Số 5 và số 7 chắc chắn sẽ muốn anh chết. 2 người chia nhau đổi tiền. Vì vậy, nếu anh là đội trưởng, anh không có cơ hội sống sót. Kiếm thần không quan trọng cười. Vậy tôi sẽ đưa số 1 cho số 7. Hắn sẽ không ủng hộ tôi sao? Chỉ cần đến ngày mồng 5 là có thể nhận được 100 đồng đổi. Nếu anh cho anh ta số 1, anh phải ngăn chặn tài năng số 5. Các ngươi cũng phải 4 người sống mới đáng tin cậy. Người đầu tiên trong số 4 người sống sót có thể có 100 đô la. Anh nghĩ số 7 muốn đặt cược 100 đô la không xác định. Hay là để người chết đi rồi tìm người đáng tin cậy 100 đổi tiền đây. Kiếm thần gật đầu, ngươi có lý. Cuối cùng, Nhuyễn Mội đặt mắt lên người chú số 3. Số 4 không có khả năng sống sót. Vậy ông già số 3, đối thủ lớn nhất của bạn là số 5 và số 7. Xin hỏi ông già, ngươi có chắc là đã từng giết 2 người bọn họ không? Thu Phong cau mày không nói gì. Phải, anh ta không chắc. Nhưng lúc này trong miệng hắn cũng không thể nhận sai. Vì số 5 và số 7 không thể chiến đấu được. Vậy lão phu không bằng đưa cho số 468 và 1 viên đồng. Bạn biết đấy, đội trưởng số 1 chỉ có 1 phiếu đồng ý. Khác, số 4 và số 6 dường như không có phương tiện. Ít nhất một người còn cách khác. Nghe nói Nhuyễn Mội chỉ gật đầu. Sau đó lấy 2 đồng tiền vàng, đặt một cái trước số 3 và số 5. Lão gia nói đúng, không biết luôn có rủi ro. Nếu tôi chết, đó là 2 người. Thay vì chấp nhận rủi ro, không bằng hòa bình cùng thắng. Cuối cùng, lại lấy ra 1 đồng tiền vàng đặt trước mặt mình. Cả 3 chúng tôi đều có tài năng. Nếu 3 chúng ta hợp tác, chúng ta sẽ nhận được hơn một nửa số phiếu. Anh trai phồn hoa một mình không thể ngăn cản ông già. Kết quả tốt nhất của ông, nhưng đó là khi 4 người còn sống. Nhận đầu tiên tối đa cũng chỉ là 100 đồng đổi, nhưng cũng cần phải chấp nhận rủi ro rất lớn. Đinh linh, kết quả tốt nhất của chị cũng chỉ là sống sót cùng 2 người anh trai phồn hoa. Nhận được 100 đổi tiền, 3 chúng tôi sống sót, mỗi người 67 đô la. Có vẻ như thiếu rất nhiều, nhưng rủi ro cũng giảm đi rất nhiều. Đây là phương án của người chị mềm yếu nhất. Hợp tác với ông già số 3 và số 5 Đinh linh. Về lý thuyết, 3 người có thể điều khiển. Cho dù số 7 phá mộng dùng tài năng lật lại 1 phiếu, An sinh kỳ quái cũng rút về 1 phiếu. Bản thân cũng có thể 3 người 4 phiếu thông qua. Phương án phân phối tiền vàng. Trong trò chơi đầu tiên, Lão gia tử cùng phá mộng chém rơi thiên phú. Nhưng Nhuyễn Mội vẫn cảm thấy Đinh linh đáng tin cậy theo trực giác. Về phần Thu Phong lão gia, có thể ở tuổi như vậy, sống sót trong trò chơi này, tài năng chắc chắn không đơn giản. Đinh linh trầm ngâm một lát, sau đó kiêng kỵ nhìn An sinh một cái. Cầm đồng tiền vàng đó trong tay, tôi nghĩ kế hoạch của bạn có thể thực hiện được. Hai bên cũng cầm đồng tiền vàng đó trong tay. Thấy 2 người đồng ý, Nhuyễn Mội cười vui vẻ, lập tức bắt đầu phân phối kế hoạch tác chiến tiếp theo. Chị Đinh linh, chị đi kiểm soát số 6. Làm hắn đau đầu. Lão gia tử, ngươi đi xử lý phản diện làm cho hắn đau đầu. Thần kiếm giao cho ta. Sau đó em gái mềm mại hét lên trên mái nhà. Đổi tiền hoàn thành. Sau khi nghe phân phối của em bạn gái nhìn An sinh một cái, quả nhiên không biết mới là trò chơi đáng sợ nhất.
không nói một lời. Loại người này xem ra không dễ gây rối, nhưng Nguyễn Muội rõ ràng là bất cẩn. Điều gì khiến anh ta nghĩ mình và số 4 kiếm thần? Chắc chắn là dễ gây rối hơn. An Sinh không nói chuyện đó sao? Phạm Mộng Trạch hơi hoảng sợ, muốn nói hai câu, nhưng thấy những người khác không nhúc nhích, hắn cũng tạm thời không nói gì, và anh ta không thể làm gì được. Giơ tay lên, nhắm mắt suy nghĩ điểm yếu hẳn là chết rồi. Vậy số 3 là ông già Thu Phong, sẽ chọn như thế nào? Số 5, số 7 ông ta không thắng được, vậy thì ông ta phải hạ hết 4 người còn lại. Vì vậy, vào ngày mồng 3, bạn chắc chắn sẽ an toàn. Nhưng phương án số 3, số 4 có đồng ý không? Ông chắc là ông ta không làm thế. Và số 4 lật mặt, số 3 phải chết. Và rắc rối nhất là nếu số 4 được phân bổ. Vậy anh ta chọn số 5 và số 7, hoặc một trong những số 5 và 7. Thêm vào đó là số 8, vậy thì bản thân cũng có thể chết, bởi vì chỉ cần có người dùng thiên phù đối với kiếm thần số 4, thân kiếm có thể phục hồi và nhận thêm một phiếu bầu. Cách đơn giản nhất là khi làm đội trưởng vào ngày mồng 4, nếu số 4 không tự chọn, chỉ cần nói trực tiếp với mọi người tài năng số 4 là gì. Trong khi bạn vẫn đang suy nghĩ, hãy cẩn thận khi nói trước. Thiết trụ số 6, bạn có thể sử dụng tài năng của mình khi bạn là đội trưởng vào Tôi phải chọn không đồng ý. Vậy tài năng lần này của bạn có thể sử dụng được không? Đứng ở góc độ của kiếm thần, vấn đề anh ta đang nghĩ bây giờ là làm thế nào để sống sót trong giai đoạn làm đội trưởng số 3. Ý anh ta là anh ta không có tài năng, để nhiều người sử dụng tài năng của họ hơn. Hắn phải xem địch yếu mới có thể chơi tốt hơn. Nghe được kiếm thần đột nhiên hỏi, người sửng sốt, một lát sau lập tức phản ánh lại, nhưng vẫn chưa kịp nói chuyện, Phạm Mộng liền dẫn đầu mở miệng, hẳn là không được. Theo lý thuyết, tài năng không thể khiến người không làm một việc gì đó. Giờ thì sao? Họ có 3 người có tài năng, chúng tôi chỉ có 2 người có tài năng, cậu và Thiết Trụ. Nếu theo phân phối của Nguyễn Muội, cơ hội sống sót của chúng ta rất mong manh. Phạm Mộng tham lam, vậy chúng ta hãy nói Thu Phong số 3, làm cho ông ta lật mặt thì sao? Phạm Mộng cười, trông giống như ông già Thu Phong. Nhìn xem, sao ông lại muốn hợp tác với cả 2 người đó? Ông xem, cho dù ông không tin tôi và Đinh Linh, không phải còn có Thiết Trụ có thể hợp tác với ông sao? Giết Nhuyễn, ông có khả năng hơn. Bạn nói với tôi những điều này. Người không lo lắng khi ta trở thành đội trưởng sao? Ông sẽ chết sao? Phạm Mộng không quan trọng, gì cũng nhúng tay. Chị Nguyễn không cho tôi cơ hội sống, có thể sống thêm một chút tính một chút không phải sao? Thu Phong đột nhiên cười ha ha, có lý. Lời này làm cho Nhuyễn Muội có chút lo lắng. Ông ba chúng tôi thắng và chia sẻ kinh nghiệm, có thể có kết quả tốt hơn không? Nhuyễn Muội, người yên tâm, ta chắc chắn là một trong số các người. Thu Phong nhắm mắt lại, trong lòng ông ta có một chút cân nhắc khác. Trò chơi này nếu Nhuyễn Muội không thua lỗ, nhưng hiện tại có vẻ như kế hoạch của cô ta có rất nhiều sai sót. Lý do rất đơn giản, chỉ có số 1 đồng ý làm đội trưởng. Điều này cho thấy hầu hết mọi người đều có rất nhiều niềm tin. Số 4, số 6, số 8 trong 3 người có ít nhất 2 lá bài, chắc chắn có thể cứu mạng. Trong một kế hoạch mềm như vậy, tỷ lệ chịu lỗi chỉ cho phép một tai nạn. Trong trường hợp này, đến chỗ mình nếu đồng thời kéo số 4, 6, số 8, chỉ đối phó với 2 người Đinh Linh và Phạm Mộng, vậy thì tỷ lệ chịu lỗi rất cao. Nếu Nhuyễn Muội không thành, điều duy nhất hắn phải cân nhắc là khi còn là đội trưởng, mạo hiểm cho bản thân trước, hay là 4 người chia nhau tinh binh. Nhưng lúc này Thu Phong lại nghĩ, Nhuyễn Muội hẳn là có thể làm nếu được. Những gì kiếm thần nói là thật, vậy có nghĩa là khi số 1 làm đội trưởng, bỏ phiếu đồng ý là số 8, vị thần kiếm số 4 sẽ bỏ phiếu thuận, nhưng bị số 6 dùng tài năng bắt buộc bỏ phiếu trống. Nói cách khác, kiếm thần không có bất kỳ thủ đoạn nào. Số 8 trong bí ẩn đó thực ra cũng không có cách nào, cho nên chỉ có một tai nạn số 6. Thu Phong thầm nghĩ trong lòng, mình nhất định phải bỏ phiếu ủng hộ, cũng nhất định sẽ sử dụng tài năng cho Phạm Mộng. Đinh Lâm nhất định phải đồng ý, bởi vì đứng ở góc độ của anh ta, 3 người chia tổng cộng 200 đối phương không phải là lý tưởng nhưng lắm, cũng không tệ lắm. Dù sao khi số 3 làm đội trưởng, chắc chắn sẽ kết hợp số 4, số 6, số 8, trừ khi số 4 đủ tự tin. Nếu không, tôi và số 7 có thể thực sự muốn lật bài. Về phần đối phó với bạn, chắc chắn phải lúc này bạn không muốn giải thích nữa. Dù sao thì Nhuyễn Muội cũng chết chắc rồi. Rất nhanh đến phiên bỏ phiếu, mọi người lại vào phòng bỏ phiếu. 1 phút sau, mọi người ra khỏi phòng bỏ phiếu. Chị Nguyễn là người cuối cùng ra ngoài. Giờ phút này vẻ mặt của cô ta đã cực kỳ méo mó rồi. Trong vở kịch chỉ có tôi đồng ý với 2 phiếu, tôi từ chối. Kế hoạch không được thông qua. Đội trưởng là người tốt nhất để bạn loại bỏ đội trưởng tiếp theo. Thu Phong. Đột nhiên mọi người ngạc nhiên, chỉ có 2 phiếu đồng ý. Tại sao cho dù số 468 ngoài số 6 còn có người có thủ đoạn cũng nên là 3 phiếu đồng ý, làm sao có thể là 2 phiếu? Thu Phong lúc này không vội phân phối trước, hắn có rất nhiều vấn đề cần phải suy nghĩ. Vừa rồi ông ấy bỏ phiếu giống nhau, hơn nữa bản thân cũng không chế số 7 bỏ phiếu trống, như vậy ít nhất cũng phải có 3 phiếu, cùng 1 phiếu và chỉ có 2 phiếu vào lúc này, có nghĩa là ít nhất 2 người đã thất bại trong việc kiểm soát, hoặc là Đinh Linh lật mặt. Đột nhiên ông ta nhìn về phía Đinh Linh, cô bất ngờ chuyển. Lúc này Đinh Linh cũng đang suy nghĩ, sao chỉ có 2 phiếu? Sau nửa ngày suy nghĩ, ông ta tỏ ra sợ hãi. Nếu thực sự làm theo những gì ông ta nghĩ, nhưng ông ta có thể gặp rủi ro khi kết quả bỏ phiếu được công bố. Kiếm thần cũng đang suy nghĩ vì sao kết quả chỉ có 2 cái. Chẳng lẽ người hoặc số 7 cũng có thiên phú phòng ngự? Hắn trước tiên đứng ở góc độ của mình suy nghĩ một phen, sau đó lại đưa vào góc nhìn của Thu Phong. Cuối cùng hắn âm thầm giữ màu thí nghiệm với bạn. Ông ấy muốn anh giúp đỡ. Hợp tác mời kiếm thần. Lúc này bạn cũng đang cau mày suy nghĩ, bởi vì bạn cũng cảm thấy nguy hiểm chết người. Bây giờ bạn có thể phân tích tất cả các kết quả. Lúc này bạn vô cùng hối hận, bạn nên bỏ phiếu đồng ý ở vòng trước, như vậy sẽ không bị lộ nhanh như vậy. Nhưng sau khi nghĩ về nó, nếu vòng bỏ phiếu cuối cùng đồng ý, đó là 3 phiếu đồng ý, nếu Phạm Mộng điều khiển Đinh Linh thất bại, hoặc là nơi kiếm thần có vấn đề,
Tự mình xong rồi, còn trước mắt thì xem nên diễn như thế nào đi. Lúc này sợ nhất hẳn là Đinh Linh. Nếu đứng trong góc nhìn của hắn, bản thân nhất định có năng khiếu, bất kể phòng thủ hay kiểm soát, chắc là không sợ số 7 đâu. Số 8, nếu đến lượt số 6 làm đội trưởng, chỉ cần để số 8 sống sót, vậy số 6 có thể giành vị trí đầu tiên. Nếu số 5 là đội trưởng, hắn nhất định sẽ chọn liên hợp số 7, số 8 3 người sống sót điểm thưởng. Nghĩ đến đây, nếu đến ngày mùng 5 mình sẽ chết. Vậy nếu đội trưởng đến số 4 thì sao? Sau đó, bạn đưa mình vào số 4. Khi đến lượt số 4 làm đội trưởng, trên sân chỉ có 5 người, mà hắn chỉ cần kéo thêm 2 người nữa là được. Nếu anh ta chọn số 5 số 7, vậy thì chính mình phải chết. Tất nhiên, theo quan điểm của số 4, hay là liên kết với chính mình đáng tin cậy, nhưng rủi ro vẫn còn ít hơn một nửa. Vì vậy, cách tốt nhất là để số 3. Thu Phong tự chọn mình là một trong những đối tượng hợp tác, và bất kể số 4 như thế nào, bạn phải cố gắng hết sức để đạt được thành công cuối cùng. Làm thế nào để Thu Phong tự chọn? Đứng ở góc Thu Phong, nếu ông ấy tin những gì số 5 nói, vậy Thu Phong chọn hợp tác số 5. Một đối tác khác chắc là số 7. Bởi vì Thu Phong chắc chắn nghĩ, thể hình số 4 và bản thân số 6 có phương tiện. Đến ngày mùng 4 làm đội trưởng, anh ta nhất định sẽ chọn số 6. Bạn như vậy số 6 bạn rất không đáng tin cậy, khả năng lật mặt rất lớn. Nếu Thu Phong không tin số 5, tin vào số 4, vậy Thu Phong chắc chắn sẽ chọn hợp tác với bạn số 6. Bởi vì nếu số 4 không có thẻ, số 5 làm đội trưởng, đối tác số 5 nhất định là số 7. Vậy khả năng số 7 lật mặt là rất lớn. Đơn giản thôi, trong mắt Thu Phong, số 4 và số 6 tạo thành mối quan hệ ràng buộc, số 5 và số 7 hình thành mối quan hệ ràng buộc. Bất kể tình hình thực tế như thế nào, nhất định phải theo Thu Phong. Cái này hẳn là giúp kiếm thần số 4. Nghĩ đến đây, bạn lập tức nói, tôi có thể làm chứng. Cái này số 5 Đinh Linh căn bản không có kế hoạch sử dụng cho đó tôi. Là lý do tôi có thể bỏ phiếu trống. Khi nhiều người liên tục phát biểu, số 7 cũng nhìn rõ tình hình trên sân. Chắc là anh ta muốn kết bạn với số 5, nhưng anh ta có một lựa chọn khác. Lão gia, ta còn có một phương án. Số 4 số 5 đều có khả năng lật mặt. Tôi thấy ông công bằng chọn số 6 số 7, tôi còn số 8. An Sinh, 4 người chúng ta chắc chắn sẽ không lật mặt. Nếu để số 4 của tôi là tuyệt vời nhất thì hãy thả anh ta ra. Thu Phong nghe lời tranh luận của mọi người trên sân, ý thức hơi lớn, bởi vì trong mắt người khác, xác suất phân phối số 3 sẽ kết thúc. Vì vậy, họ đang tranh cãi cho cuộc sống của họ, tranh cãi không ngớt. Ánh mắt của người bỗng nhiên nhìn qua, số 8 đã im lặng toàn bộ trò chơi. Mặc dù cô ta vẫn im lặng, nhưng chắc chắn có biện pháp. Nghĩ đến đây bỗng nhiên đứng lên. Bây giờ đã nói đến đây rồi, tôi cũng sẽ nói thẳng. Thực ra tôi lo lắng nhất là số 8. Dù phương án nào, số 8 chắc chắn từ chối. Đến lúc đó tất cả số phiếu đối chiếu có thể không đủ. Lời này khiến mọi người đều quên. Thu Phong tò mò hỏi vì sao? Bởi vì tôi biết kế hoạch số 8. Ngay lập tức, vẻ mặt của bạn trở nên kỳ lạ. Vì mọi người đều có chút sợ hãi số 8. Vậy thì có vẻ như bạn có thể làm một số bài báo về lý trước tiên là cho số 8 tạo ra một tài năng tuyệt vời. Hiệu quả lại được phân tích bởi Thu Phong. Lúc này nếu đứng ở góc nhìn của Thượng Đế, số 3, lựa chọn sống sót duy nhất của Thu Phong là chọn số 5. Số 7, số 8 4 người cùng sống, 4 người cái gì cũng không cần làm, bình thường bỏ phiếu đồng ý là được. Nếu số 3, số 5, số 7 đủ cẩn thận, hoặc là đoán được số 4 cùng người có phòng ngự thiên trụ, đơn giản là không dùng tài năng của hai người thì thật sự xong rồi. Cuối cùng bạn tự vỗ vào ngực mình, tài năng của tôi có thể kiểm soát số 5, trường hợp của một trong số 7, kiểm soát thêm số 8 An Sinh, Thu Phong sẽ tin tưởng kế hoạch. Vậy bạn nghĩ tôi nên chọn như thế nào? Hắn không tin ai cả. Trò chơi này rất quan trọng đối với tất cả mọi người. Mọi người đều bắt đầu hướng về Thu Phong, bày tỏ ý kiến của mình, đều hy vọng Thu Phong có thể lựa chọn chính mình. Hiện trường 4 người ồn ào càng ngày càng lớn. Thời gian thảo luận này cũng sắp kết thúc. Thu Phong lập tức cầm lên, sau đó không còn do dự lấy ra 2 đồng tiền vàng đặt trước mặt anh. Như cậu nói, nhiệm vụ kiểm soát số 5 số 8 giao cho bạn. Sau đó lại lấy ra một cái đặt ở trước mặt số 8. Sự kỳ lạ của bạn, tôi sau sợ đó rồi. Ông ta nhìn vào số 4 và số 7. Sau khi suy nghĩ một chút, rồi đặt nó trước số 7. Cuối cùng cũng đặt 2 cái trước mặt mình. Hắn đang nghĩ về luật chơi. Vàng nhiều nhất, nhận được phần thưởng cũng càng cao. Nhưng không nói duy nhất nhiều nhất. Nhìn 2 đồng tiền vàng trước mặt, bạn thở phào nhẹ nhõm nhưng vẫn cảm thấy phương án này không an toàn. Nếu là số 3 số 7 vì muốn ổn định mà khống chế số 4, vậy thì hết rồi. Ngoài ra kiếm thần và Đinh Linh đã ở đây rồi. Cách sử dụng tài năng, cơ hội sống sót. Ngay trước khi bắt đầu bỏ phiếu, bạn thấy Thu Phong sửng sốt, tiền vàng đã được phân phối xong rồi. Bây giờ còn có thể có bí mật gì nữa? Sau đó, bạn và ông ta vào một phòng riêng. Cô đã nói với anh ta những gì cô biết và nói chính xác hiệu quả tài năng của ông ấy. Cuối cùng lại vô cùng nghiêm túc nói cho ông ta biết đừng sử dụng tài năng cho số 4. Về lý do tại sao không phải là số 7. Phạm Mộng nói nguyên nhân rất đơn giản. Nếu Phạm Mộng biết kỹ năng số 4, biết số 8 An Sinh không có đe dọa, vậy cô ta có sẵn sàng kết thúc trò chơi ở vòng này không? Thu Phong lập tức có chút hoảng sợ, đếm bằng ngón tay, số 8 không phải là mối đe dọa. Đối với số 7, số 6 làm đội trưởng, số 7 phải nhưng sống. Số 6 là số 1, số 5 làm đội trưởng, tranh thủ số 7 đến số 4 8. Làm đội trưởng cũng là tranh thủ 3 người, số 5 số 7. Nếu chuyện số 8 là giả, đối với số 7, phía sau đều có ưu thế rất lớn, cho nên số 7 rất có thể sẽ chuyển hướng nước. Hôm nay đã trở lại với Thu Phong, thảo luận về việc sử dụng tài năng, nhưng khi không đủ thời gian suy nghĩ sẽ xuất hiện sai lầm. Sau khi Thu Phong phân phối lại kế hoạch,
Thân kiếm cảm thấy có gì đó không ổn. Hắn suy nghĩ rất nhanh, lập tức trước mắt sáng lên. Sau khi suy nghĩ về nguyên nhân và hậu quả, khi sắp bỏ phiếu, anh ta có hai lựa chọn. Nói ra tài năng của mình, đặt cược số 7 Phạm Mộng lật mặt. Nhược điểm là tài năng của bạn bị phơi bày. Người khác sẽ không sử dụng tài năng cho mình. Một khi Phạm Mộng lật mặt, tự mình phải chết. Đặt cược số 6 không biết tài năng của mình. Anh ta và số 3 đang nói về chuyện khác. Nếu như Thu Phong thật sự không tự mình sử dụng tài năng, vậy thì vòng này phải chết. Chọn một trong hai. Lúc này đầu óc hắn sắp nổ tung rồi. Cuối cùng anh ta vẫn cảm thấy tin vào sức mạnh của bạn. Chọn phương án số 1. Khi anh ta nói với số 7, không còn thời gian nữa, mọi người đều có tâm trạng bất an. Vào phòng bỏ phiếu, ngay sau đó mọi người lại ra khỏi máy bỏ phiếu. Kết thúc bỏ phiếu. 3 phiếu đồng ý, 3 phiếu từ chối. Phương án phân phối tiền vàng không được thông qua. Đội trưởng Thu Phong bị loại. Nghe kết quả này, bạn hít một hơi thật mạnh. Số 7 có thực sự lật mặt không? Số 8 An Sinh đi đến trước mặt, sau đó viết một vài chữ trên tay bạn. Tôi đã bình chọn. Từ chối An Sinh vốn là có thể chấp nhận 4 người. Đánh giá kết thúc, nhưng cuối cùng số 3 chỉ cho anh ta 1 đồng vàng, và những người khác đều là 2 cái. Đây cũng là nguyên nhân cô ta lựa chọn phản đối. Người im lặng thường dễ dàng hơn để biến vũ khí sắc bén trong lòng thành một tờ giấy cô độc. Có một nụ cười ngọt ngào trên khuôn mặt cô ta. Cười nhìn bạn, cô ta biết tình huống lý tưởng nhất để số 4 làm đội trưởng. Số 5, số 7 đương nhiên còn có một lựa chọn nữa. Cô ta nghĩ nếu bạn nói dối giỏi như vậy thì bạn giúp cô ta tiếp tục lừa dối. Nhưng ông ấy không đặt toàn bộ mạng lưới lên người bạn. Hắn lại đến trước mặt kiếm thần. Trên tay hắn viết vài chữ: không chọn ta, người sẽ chết. Đây là kiến thức mới mà An Sinh học được ở đây. Lợi dụng sự kỳ lạ của mình, sợ hãi trong lòng người khác. Cuối cùng, hãy để bạn kích nổ nỗi sợ hãi. Khi số 4 bắt đầu phân phối, cô lúc này vô cùng kiêu ngạo. Cô ta biết vừa rồi nhất định là số 8 bỏ phiếu từ chối, bởi vì số 7 không chọn sử dụng tài năng cho cô ta. Số 8 nếu dám lật mặt, tài năng của hắn rất mạnh. Anh ta hoảng sợ khi nhìn bạn. Biểu cảm của bạn càng xác nhận suy nghĩ của anh ta. Chỉ thấy lúc này mặt bạn đang hoảng sợ, dường như ngay cả can đảm nhìn thẳng vào số 8. Tim đập nhanh hơn. Chắc chắn rồi, bạn thực sự biết điều gì đó. Khi kiếm thần gửi cho bạn lời mời nói chuyện riêng về sự nghiệp, nỗi sợ hãi lớn nhất của con người luôn đến từ chính mình. Đây là cách người đối phó với kiếm thần. Về lý thuyết, kiếm thần nhất định phải chọn mình. Nội dung phân tích bỏ qua 10.000 từ. Khi số 4 hỏi bạn về số 8, bạn biết đấy, trò chơi này gần như đã kết thúc. Về mặt bạn mang một chút sợ hãi. Tài năng của tôi là có thể nhìn thấy tài năng của người khác, sau đó nói ra đầy đủ thiên phú của kiếm thần, lại nói về tài năng của người khác. Khi nói đến số 8 khiến bạn cảm thấy cay đắng, không thể nhìn thấy tài năng của anh ta. Cuối cùng còn nhỏ giọng nói một câu có thể là thần cơ, cho nên không thể sao chép tài năng của hắn. Mặc dù rất nhỏ, nhưng kiếm thần vẫn nghe thấy. Lạnh lùng ngẩng đầu lên, dường như phát hiện mình nói lỡ miệng, có chút bất đắc dĩ nói với hắn là tôi có thể nhìn thấy tài năng của người khác, cũng có thể sao chép tài năng. Tiếp theo sẽ sao chép chuyện thiên phú của kiếm thần. Nói với anh ta, lập tức kiếm thần chợt nhận ra, mọi chuyện trước đây dường như đã rõ ràng. Bạn biết tài năng An Sinh số 8 khi nào? Viết trên bàn khi cô ta bỏ phiếu từ chối. Theo phân tích của tôi, vòng đầu tiên của An Sinh số 8 hẳn là phiếu bầu đồng ý. Sau đó tôi không còn chú ý đến cô ta nữa. Vòng trước cô ta lại bỏ phiếu từ chối. Vậy, tôi đã sử dụng nó để xem chu kỳ của tài năng. Kiểm tra rồi, những gì bạn nói rất hợp lý. Thể hình đã được khôi phục theo logic bạn nói. Lịch sử của trò chơi không có sai sót. Vấn đề duy nhất là, lần đầu chơi trò chơi tại sao chọn đồng ý? Kết hợp với toàn bộ màn trình diễn trò chơi của cô ta, bắt đầu số 8 đồng ý, bởi vì tài năng của anh ta có tác dụng phụ rất lớn. Chẳng hạn như toàn bộ trò chơi không thể nói dối, hoặc là thời gian trò chơi càng lâu thì hiệu quả càng mạnh. Dù sao tài năng mạnh mẽ như vậy, có thể sử dụng theo ý muốn thì quá phạm luật. Vì vậy, lúc đầu, cô ta muốn kết thúc trò chơi vì tài năng. Bây giờ không muốn kết thúc trò chơi cũng là bởi vì tài năng. Thấy bổ sung não hợp lý như vậy, bạn đã thêm lửa cho hắn. Chỉ những người phải đối mặt với sự lựa chọn, để biết phải đối mặt với nỗi sợ hãi của những điều chưa biết. Sau khi hai người trao đổi xong, kiếm thần vỗ vai người, nó ràng buộc hai chúng ta với nhau. Tôi chết rồi, số 5, làm đội trưởng. Khi kiếm thần và bạn ra khỏi phòng, số 5 và số 7 đang nói chuyện phiếm. Hãy để kiếm thần tự lựa chọn. Nhưng lúc này kiếm thần đã có kế hoạch rõ ràng. Hắn định bỏ số 5 số 7. Kết quả cuối cùng là 3, 2. Số 5 số 7 để sống sót, chắc chắn sẽ sử dụng tài năng cho anh ta và ngay bạn. Cả khi số 8 lật mặt, anh ta và bạn cũng có thể nhận được 3 phiếu bầu bằng cách kết thúc trò chơi. Mặc dù bây giờ hắn đã biết, ngoại trừ An Sinh, tài năng của mọi người cũng có thể có những lựa chọn khác, nhưng anh ta không muốn mạo hiểm chút nào. Bởi vì hắn ít nhất biết một chút, trong 4 người còn lại, chỉ có bạn không có lựa chọn. Bạn muốn sống, phải làm cho trò chơi kết thúc trong chính mình. Vòng do dự này không đáng sợ. Điều đáng sợ là không đưa ra lựa chọn trong sự do dự. Lập tức kiếm thần cầm lấy 3 đồng tiền vàng, đặt 1 đồng tiền vàng trước mặt An Sinh. An Sinh, bạn chỉ cần đồng ý là được, phần còn lại tôi và số 6 sẽ xử lý. Sau đó đặt một cái khác trước mặt bạn, cuối cùng đặt 1 đồng tiền vàng trước mặt mình. Bàn ghép hoàn thành, hiện tại số 5 và số 7 hoàn toàn hoảng loạn. Thực ra họ vẫn còn một chút hy vọng. Hai người chỉ cần kiểm soát số 8 An Sinh, cứ để cô ta phản đối là được. Nhưng vì sự im lặng của An Sinh, họ đã dùng tài năng trước đây dùng cho An Sinh nhưng không thành công. Vì vậy, tình hình hiện tại đối với họ là 3 bức tượng đá trước mắt bạn. Một trong số họ chỉ nói sự thật,
Một người chỉ biết nói dối, còn có một người có thể nói sự thật, cũng có thể nói dối. Và bạn có thể hỏi bức tượng tối đa 3 câu hỏi. Mỗi khi bức tượng trả lời câu hỏi của bạn, tương ứng với đá quý trên trán của tượng đá sẽ phát ra ánh sáng đỏ hoặc xanh lá cây. Và một trong những ánh sáng đỏ và ánh sáng xanh lá cây đại diện cho bao nhiêu, người kia có nghĩa là không. Sau khi đếm ngược kết thúc, nếu bạn không thể phân biệt 10 mục, chúng sẽ bị xóa. Sau khi xem xong quy tắc, bạn điên cuồng gãi đầu. Bạn nhỏ có đầu óc tốt có thể suy nghĩ một chút. Vấn đề chính của ván này là câu trả lời của một trong những bức tượng đá không thể kiểm soát nhất định được. Phải phân biệt hắn để có thể tiến về phía trước suôn sẻ. Đồng thời, ý nghĩa của ánh sáng lại tạo thành khó khăn thứ hai. Nếu đặt một câu hỏi để phân biệt ý nghĩa, 2 cơ hội còn lại, bạn có thể xác định chính xác danh tính của họ không? Vì vậy, bạn nhìn kỹ các quy tắc một lần nữa. Trong lúc suy nghĩ phát hiện một chút manh mối, yêu cầu của ván này là phân biệt danh tính cụ thể của 3 bức tượng đá, nhưng không yêu cầu người chơi hiểu ý nghĩa của đèn giao thông. Vậy có thể không? Ngay cả khi bạn không biết ý nghĩa của màu sắc ánh sáng, bạn cũng có thể nhận được câu trả lời. Đơn giản hóa các vấn đề phức tạp. Vấn đề trừu tượng hóa. Hãy tưởng tượng một tình huống như thế này. 10 món chỉ có 2 cái. Một người nói sự thật, một người nói dối. Ý nghĩa của đèn giao thông vẫn chưa chắc chắn. Vậy chúng ta có thể hỏi một câu hỏi như vậy. Nếu tôi hỏi bạn, 1 dấu cộng 1 có bằng 2 không? Bạn có bật đèn đỏ không? Đầu tiên, giả sử đèn đỏ là chắc chắn, đèn xanh là không. Trường hợp thứ nhất, đối tượng đặt câu hỏi là tượng đá sự thật. 1 dấu cộng 1 dấu bằng 2 đúng. Câu trả lời của anh ta là đèn đỏ sáng lên. Trường hợp 2, đối tượng đặt câu hỏi là tượng đá giả. Hỏi trực tiếp xem 1 dấu cộng 1 có bằng 2 mệnh đề đúng không? Câu trả lời của anh ta là sẽ bật đèn xanh. Nhưng vì phía sau thêm một cái, bạn có bật đèn đỏ tượng không? Đá giả lòi đuôi, phải nói dối trên cơ sở nói dối. Cho nên cuối cùng câu trả lời của hắn vẫn là chết. Cuối cùng bật đèn đỏ. Thứ hai, nếu đèn xanh là chắc chắn, đèn đỏ phủ định. Trường hợp thứ nhất, đối tượng câu hỏi là sự thật. 1 dấu cộng 1 dấu bằng 2 đúng. Lẽ ra anh ta phải bật đèn xanh. Nhưng câu hỏi ở đây là bạn có bật đèn đỏ không? Câu trả lời, tất nhiên đèn đỏ sáng lên. Tình huống thứ hai, đối tượng câu hỏi là vấn đề nói dối. Kết quả mặc dù cần phải đi vòng quanh, nhưng cuối cùng vẫn sẽ bật đèn đỏ. Tương tự, nếu mệnh đề sai, dùng cùng một câu nói để hỏi 2 bức tượng đá, họ đều bật đèn xanh. Vì vậy, trong câu này, miễn là mệnh đề trước là đúng, bất kể tượng đá nào, tất cả sẽ sáng màu đèn của các câu hỏi tiếp theo. Miễn là mệnh đề trước là sai, bất kể cái nào, tượng đá sẽ sáng màu đèn đối diện. Bây giờ chúng ta quay lại vấn đề này. Hôm nay người đứng trước một tượng đá. Nếu tôi hỏi bạn, tượng đá mũ bên phải của bạn có phải là tượng đá ngẫu nhiên không? Bạn có bật đèn đỏ không? Một lát sau, tượng đá phát ra ánh sáng xanh lục. Sau đó, bạn đi đến bức tượng mũ. Nếu tôi hỏi bạn có phải là tượng đá thật không? Bạn có bật đèn đỏ không? Một lát sau, tượng đá phát ra ánh sáng đỏ. Câu hỏi thứ ba, bạn vẫn đang đặt câu hỏi về bức tượng mũ. Nếu tôi hỏi bạn, tượng người đàn ông bên phải bạn có phải là hóa thạch giả không? Bạn có bật đèn đỏ không? Lần này đá quý trên trán tượng đá được gửi đi, ánh sáng màu xanh lá cây. Hôm nay bạn hít thở sâu. Tôi biết rồi. Câu hỏi đầu tiên của là liệu có hay không? Câu trả lời đều có ý nghĩa. Theo suy luận trước đây có thể biết, bật đèn đỏ có nghĩa là mệnh đề trước là đúng. Bật đèn xanh có nghĩa là mệnh đề trước là sai. Cuối cùng, tượng nữ thần bật đèn xanh. Như vậy chia thành 2 tình huống, hoặc là một người mẫu đá ngẫu nhiên hoặc là đàn ông là tượng đá ngẫu nhiên. Nhưng dù sao, đội mũ ở giữa không phải là tượng đá ngẫu nhiên. Vì vậy, câu hỏi thứ hai là về chiếc mũ. Cuối cùng cô ta bật đèn đỏ, nghĩa là mệnh đề là đúng, chính là tượng đá sự thật. Nếu đã xác nhận cô ta là tượng đá thật, vậy trực tiếp để cô ta chỉ thừa nhận danh tính của các tượng đá khác là được. Tương tự, nếu cô ta bật đèn xanh, có nghĩa là chiếc mũ là một bức tượng đá giả. Trong trường hợp đó, cũng có thể để cô ta xác định trước mắt bạn có 12 chai đồ uống, một trong số đó chứa chất độc chết người. Sau khi chất độc nhỏ giọt trên giấy kiểm tra, giấy sẽ chuyển sang màu đỏ. Nhưng giấy kiểm tra như vậy bạn chỉ có 4 tờ. Và việc sử dụng và hủy bỏ giấy kiểm tra không thể tái sử dụng. Trò chơi tổng cộng 3 phút. Mỗi bài kiểm tra mất 90 giây để có kết quả. Sau khi đếm ngược kết thúc, nếu không thể tìm ra chai thuốc độc, đồ uống, người chơi sẽ bị xóa bởi trò chơi. Sau khi xem xong quy tắc, bạn hơi nhíu mày. Khán giả thông minh, hãy suy nghĩ một chút. Nếu là bạn, làm thế nào để tìm ra chai thuốc độc? 12 chai đồ uống 4 tờ giấy kiểm tra. Có lẽ một số bạn bè sẽ nghĩ, đầu tiên chia 12 chai đồ uống thành 2 nhóm, lấy đồ uống trộn và đặt 2 nhóm, đồ uống hỗn hợp được nhỏ giọt trên 2 tờ giấy kiểm tra. Giấy kiểm tra nào chuyển sang màu đỏ, chứng minh chất độc được giấu ở bên nào. Tiếp theo, hãy sử dụng sự phân đôi một lần nữa. Loại trừ càng nhiều câu trả lời càng tốt. Nhưng cuối cùng cũng phải đối mặt với kết cục 3 chọn 1, hoặc chia đồ uống thành 5, 5,2. Sau khi 2 cái đầu tiên trộn lẫn, nhỏ giọt giấy kiểm tra nếu không đổi màu chất độc được giấu trong 2 bản còn lại. Nếu đổi màu thì chia 5 chai đổi màu thành 3/2, 2,1. Sau khi trộn 2 cái đầu tiên, nhỏ giọt giấy kiểm tra nếu phần còn lại là chất độc. Một trong 2 phần là thuốc độc. Nhìn bề ngoài thì giải pháp này có vẻ ổn. Sau 2 vòng sàng lọc, xác suất đoán đúng cuối cùng tăng lên rất nhiều. Nhưng dù vậy, cũng không thể tránh khỏi liên quan đến vận may. Trên thực tế, chúng tôi có thể thực hiện như thế này. Đầu tiên chúng tôi gửi riêng giấy kiểm tra là ABCD, sau đó đặt 13, 7, 9,11 chai đồ uống hỗn hợp. Nhỏ giọt trên anh, thêm 2,3, 6,7, 10, 11 của 6 chai đồ uống hỗn hợp. Nhỏ giọt trên giấy kiểm tra B, trộn đồ uống trong 5 chai của 45.672. Nhỏ giọt trên giấy kiểm tra C, trộn đồ uống trong 5 chai của 89.101.112.
nhỏ giọt trên tờ giấy thứ tư. Giải pháp này, nó liên quan đến một kiến thức máy tính đơn giản. Dù uống tổng cộng 12 chai, tương ứng cho 1 đến 12. Chúng tôi lấy 12 con số này, mã hóa chúng dựa trên nhị phân. Bạn có thể lấy riêng mã hóa của 12 cái này. Ví dụ, số 0111 đại diện cho 7. Thêm 2. Cộng 2 với 0 và 4 dấu cộng 2 dấu cộng 1 dấu bằng 7. Mặc dù mã hóa khác nhau, nhưng tất cả chúng chỉ có 4 chữ số. Dựa trên điều này, gắn 4 chữ số này cho 4 tờ giấy kiểm tra. B đề cập đến mục tiêu bên phải nhất. B có nghĩa là đại diện cho vị thứ 3. C có nghĩa là đại diện cho người thứ 2. D là số hàng nghìn đầu tiên đại diện cho nhóm nhiều nhất, khi số tương ứng là duy nhất. Đặt đồ uống trong chai đồ uống tương ứng vào cái này. Trên giấy thử, ví dụ, bit cuối cùng của 6 mã hóa này đều là duy nhất. Sau khi trộn đồ uống trong 6 chai đồ uống này, nhỏ giọt trên ngón trỏ của số cuối chịu trách nhiệm. Cùng một lý do, hãy thử 3 cái còn lại. Giấy cũng làm như vậy. Cuối cùng có thể dựa trên tình trạng đổi màu của 4 tờ giấy kiểm tra để đưa ra câu trả lời. Phán đoán không đổi màu là 0, đổi màu là 1. Bạn có thể nhận được một bộ mã hóa tư duy mới. Chẳng mấy chốc, 4 tờ giấy bắt đầu thay đổi. Trường hợp 4 tờ giấy kiểm tra ABCD lần lượt là không đổi màu. Đỏ, đỏ. Không đổi màu là 0110. Trong hệ nhị phân, 0110 bằng bình phương của 2, thêm 2 bằng 4 dấu cộng 2 dấu bằng 6. Vì vậy, đánh giá số 6 tương ứng là chất độc. Đó là một loại sàng lọc chéo. Tương tự, ABC, một trong 3 chai đồ uống này là chất độc. Uống AB chết, BC chết, AC sống sót. Vậy bạn là thuốc độc. Phương pháp của chúng tôi cũng giống như vậy. Chỉ là đồ uống trong trò chơi này tổng cộng có 12 chai. Không thể thông qua tính toán tinh thần đơn giản, nhanh chóng sắp xếp logic nhóm. Sử dụng phương pháp mã hóa nhị phân để sàng lọc bắt buộc. Cuối cùng nhận được câu trả lời. Tất nhiên cũng có những cách khác. Nó cũng có thể xác định vị trí của chất độc. Bạn có biết cách nào không?